Ha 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 ha. 我要这天，再也遮不住我的眼。 Ta muốn mảnh đất này. Chẳng thể chôn vùi được trái tim ta nữa. Ta 不知我意， Ta muốn thánh nhân của các ngươi. 烟消云散。 Chào mừng các người chơi đến với thế giới quỷ dị. Yêu cầu người chơi tuân thủ nghiêm ngặt quy tắc trò chơi. Người sống sót sẽ nhận được phần thưởng hậu hĩnh. Kẻ thất bại sẽ bị xóa sổ trực tiếp. Người chơi vui lòng trước khi đếm ngược về không. Hãy chọn cho mình một chiếc quan tài. Mỗi chiếc quan tài chỉ có thể chứa một người. Đây là nơi quái quỷ nào thế này? Tôi không muốn ở đây, tôi muốn về nhà. Đây là đâu? Thế giới quỷ dị là cái gì? Ai đó cứu chúng tôi với. Cầm miệng hết đi, khóc lóc thì có ích gì. Muốn bay mau à? Hệ thống thông báo. Người chơi Phương Kiệt nhờ phẩm chất quyết đoán trong áp lực cực hạn, được quan sát viên cấp cao và là quỷ chủ lựa chọn. Thức tỉnh thiên phú khởi đầu thấu thị cấp thiên. Phương ca, anh thức tỉnh thiên phú rồi sao? Hả? Cái quái gì vậy? Trong quan tài kia có thứ gì đó. Một cái xác đã hẹo một nửa. Móng tay dài 5-6 cm mất. Trông cứ như cái móc ấy. Kiệt ca, anh có thể nhìn thấu bên trong. Anh xem giúp em quan tài nào là an toàn với. Cầu xin anh đấy. Lại đây hết đi, muốn giữ mạng thì nghe tôi. Phương Kiệt, cầu xin anh giúp chúng tôi xem với. Kiệt ca, anh bảo sao chúng em làm vậy? Kiệt ca, anh là hy vọng của tụi em đó. Tên nghèo kiết xác kia sao không lại đây cầu xin ta? Đúng đó, người ta là Kiệt ca có thiên phú. Ngươi thì có cái năng lực gì chứ? Đừng có đứng đâu ra đó nữa. Ở nơi này chút khí tiết đó của ngươi chẳng đáng một xu. Mau quỳ xuống cầu xin Kiệt ca đi. Biết đâu anh ấy còn chia cho ngươi một chiếc quan tài tốt. Nghiêm cấm không nói gì. Hắn rũ mắt đứng trong luồng gió lạnh như một khúc gỗ khô. Phương Kiệt không thèm để ý đến hắn nữa, quay người bắt đầu dẫn Liễu Như Yên kiểm tra từng chiếc quan tài một. Tất cả mọi người đều không biết, từ góc nhìn của Nghiêm cấm, trước mắt hắn hiện lên những dòng chữ vàng cuộn trôi. Không báo trước, hà lại bắt đầu ván mới rồi. Đám khỉ cấp thấp này vẫn chưa biết, sau khi đếm ngược về không, cương thi sẽ tràn ra khỏi nghĩa địa, xé xác mọi sinh vật ở bên ngoài quan tài. Đây là đáp án của buổi phát trực tiếp. Buồn cười nhất chính là mùi hôi từ mấy cái xác hẹo trong quan tài mới là chìa khóa giữ mạng. Mùi đó có thể che lấp hơi thở của người sống. Cương thi ngửi thấy mùi người đã khuất sẽ nhảy qua. Mấy cái quan tài trống không có xác bảo vệ chính là đi nộp mạng. Dọa ta sợ chết khiếp rồi. Cái thằng nhóc thức tỉnh thấu thị kia đang dốc sức tìm quan tài trống kia. Nó tưởng trống không là an toàn, đâu biết quan tài trống mới là cục diện chắc chắn hẹo. Đừng tiết lộ nội dung nhiều quá. Ta khó khăn là mới tặng cho thằng nhóc đó một cái thiên phú làm mồi nhử đấy. Chính là muốn xem nó tự phụ nhảy vào quan tài trống rồi bị cương thi tiễn đi như thế nào. Đừng có làm mất hứng thú của ta. Nhưng chiếc quan tài đỏ rực rán đầy bùa kia khá thú vị đấy. Bên trong phòng ấn một quỷ tân nương, phần thưởng ấn cấp CC đấy. Nhưng với lá gan của đám kiến hôi này, chắc chắn không ai dám chạm vào đâu. Hừ, Phương Kiệt, Liễu Như Yên và cả đám bạn học vừa mới chế giễu ta nữa. Các người đều coi thường ta, bắt nạt ta, nhưng thiên đạo có luân hồi. Giờ đến lượt ta rồi. Chiếc này bên trong có xác thối, sống được nhưng phải nhịn. Lý trí cường cậu vào chiếc này. Chiếc này mức độ thối cũng nhẹ hơn chút. Chương trình của cậu đây. Cảm ơn Kiệt ca, cảm ơn Kiệt ca. Từng chiếc quan tài được chia ra. Phương Kiệt giống như một vị hoàng đế, phán quyết mệnh lệnh cho mỗi người. Liễu Như Yên thì được sắp xếp vào một chiếc quan tài trống tương đối sạch sẽ. Chiếc quan tài này tuy rách nát, nhưng ít nhất bên trong không có xác thối. Chịu đựng chút là được. Mê mơ cảm ơn anh Phương Kiệt. Không nhìn thấu được chiếc màu đỏ này, bị thứ gì đó chặn lại rồi. Cái này trống không, sạch xanh xanh, chẳng có gì cả. Cái này thuộc về tôi. Tên nghèo kia, chiếc quan tài đỏ còn lại là của ngươi đấy. Đúng vậy. Chẳng phải ngươi nói sẵn sàng làm mọi thứ vì Như Yên sao? Coi như là việc cuối cùng ngươi làm cho nữ thần đi. Ha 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 ha.
Cha đám khỉ cấp thấp này lại đem phần thưởng ẩn duy nhất cấp CC đẩy cho cái thằng nhóc bị bắt nạt. Kia thật là nực cười quá đi. Mỉa mai nhất là cái thằng ngu thức tỉnh thấu thị kia. Cứ tưởng mình vớ được món hời lớn nhất. Đợi cương thi tới, nó sẽ biết thế nào là quan tài trống. Điều khiến mọi người không ngờ tới là Nghiêm Cấm lại đồng ý mà chẳng cần suy nghĩ. Đám bạn học đã được phân vào những chiếc quan tài an toàn, đều lộ ra vẻ mặt kinh ngạc và thích thú Nghiêm Cấm. Cậu đúng là một kẻ lụy tình đỉnh cao mà. Ha ha, thằng nhóc này dám đi thật kìa. Thú vị đấy, đặt cược đi. Ta cược 10 vạn điểm nó không trụ nổi 30 giây hừ. Quỷ tân nương trong chiếc quan tài đó là một tồn tại hung ác cực kỳ khét tiếng. Nhưng nếu nó thực sự xử lý được thì mới gọi là kịch hay. Đếm ngược nhảy sang phút cuối cùng, mọi người nhanh chóng leo vào quan tài nằm gọn. Sau đó Nghiêm Cấm cũng nằm vào chiếc quan tài đỏ rực kia. Cả thế giới chìm vào bóng tối thuần khiết nhất. Quỷ tân nương này là cấp CC ẩn giấu, chứ không đơn thuần là một hung linh tiễn người. Đã là phần thưởng thì nghĩa là có cách để lấy được. Nhưng bình luận hiện tại chưa đưa ra cách nào cả, chỉ có thể đợi thông tin hữu ích hiện ra thôi. Ngay lúc này, bên ngoài quan tài truyền đến một tiếng động trầm đục, như có thứ gì đó cực kỳ nặng nề lao ra từ dưới lòng đất. Tiếp theo là tiếng thứ hai, tiếng thứ ba. Những âm thanh dồn dập vây hãm từ bốn phương tám hướng. Cả chiếc quan tài rung chuyển dữ dội. Cứ với có thứ gì đó đang cào quan tài của tôi. Là cương thi, nhiều cương thi quá. Chúng đang gặm chân tôi. Cứ với rõ ràng tôi trốn trong quan tài trống mà. Tại sao cương thi chỉ tấn công tôi? Bình luận nói của không sai. Sau khi đếm ngược về không, cương thi sẽ tràn ra. Và những chiếc quan tài trống đó chính là mục tiêu xử lý hàng đầu của chúng. Cốt đi. Xem ra quan tài của Phương Kiệt bị cương thi mở ra rồi. Này, cái con kiến nằm trong quan tài đỏ kia, lúc nãy chẳng phải gan lắm sao? Đang sờ soạn trên người quỷ tân nương à? Sao không thử sờ lên đỉnh đầu xem sao? Đỉnh đầu hóa ra manh mối nằm ở đây. Nghiêm Cấm cố tình đợi vài giây, lại bắt đầu tìm tòi trên người nữ xác. Từ phần eo đi thẳng lên trên, cuối cùng mới giả vờ vô tình chạm vào đỉnh đầu. Quả nhiên, đầu ngón tay hắn chạm vào một cây đinh lạnh lẽo. Ngay khoảnh khắc chạm vào cây đinh sắt, một chuỗi chữ sắc nước đỏ quỷ dị hiện ra trước mắt hắn. Phong hồn đinh, dụng cụ quỷ dị tăng trưởng cấp CC. Loại hình triệu hồi nuôi dưỡng rút phong hồn đinh ra, có thể giải trừ phong ấn quỷ tân nương. Sau khi hoàn thành huyết khí, có thể triệu hồi quỷ tân nương tác chiến tạm thời bất cứ lúc nào. Người sở hữu cần dùng phong hồn đinh làm đồ chơi để xử lý các sinh vật quỷ dị. Mỗi lần tiễn một mục tiêu đi, sẽ đem sức mạnh quỷ dị nuôi dưỡng quỷ tân nương, khiến cô ta không ngừng tiến hóa, ngày càng mạnh mẽ hơn. Cảnh báo. Sau khi rút phong hồn đinh ra, phải hoàn thành khế ước bằng nước đỏ trong 10 giây. Nếu không, tân nương sẽ coi người rút đinh là kẻ thù. Chúc mừng người chơi Nghiêm Cấm khế ước thành công. Quỷ dị cấp CC quỷ tân nương cửu liên. Đáng chết, sao lại như vậy được? Kiệt ca, anh làm cái gì vậy? Cút ra đi Kiệt ca, đừng mà. Hệ thống nhắc nhở quỷ dị cấp CC quỷ tân nương cửu liên đã hóa thành khí linh, hoàn toàn hòa nhập vào phong hồn đinh làm chủ. Nhận được kỹ năng chủ động sự bảo hộ của quỷ tân nương. Thời gian duy trì 5 phút. Hiệu quả kỹ năng nhận được hơi thở âm ti tôi luyện cơ thể. Thuộc tính thể chất toàn thân thay đổi động thái. Tốc độ phản xạ thần kinh cường hóa xương cốt. Trời đất ơi. Nó thực sự xử lý được khế ước cấp CC kìa. Con kiến cấp thấp này cũng có bản lĩnh đấy hừ. May mắn thôi. Quỷ tân nương vừa mới thức tỉnh chỉ là cái vỏ rỗng, chẳng xử lý được mấy con cóc đâu. Muốn cô ta thực sự mạnh lên, phải dùng phong hồn đinh đi xử lý quỷ dị, nuôi cô ta đi nếu nó còn sống được đến lúc đó. Thú vị đấy, lại có thể thực sự vượt qua được phản phệ của khế ước. Có món đồ chơi này trong tay, dọn dẹp đám cương thi bên ngoài chắc không thành vấn đề. Phong hồn đinh này là một món đồ cực hung hiểm. Chỉ cần dùng nó liên tục xử lý quỷ dị để hút sức mạnh, khí linh ẩn dấu đó có thể tiến hóa nâng cấp. Tiếc là thời gian chỉ duy trì được 5 phút, nhưng thế cũng đủ rồi. Nghiêm Cấm, cái thằng ngu này, nó đang làm gì vậy, đi nộp mạng à?
Nhìn cho kỹ đi. Hệ thống nhắc nhở xử lý cương thi. Phong hồn đinh hấp thụ âm khí. Hắn xử lý con quái vật đó rồi. Dù sử dụng phong hồn đinh để xử lý một con cương thi, cũng cần ít nhất 6 lần tấn công. Hệ thống nhắc nhở phong hồn đinh hấp thụ đủ năng lượng. Cấp độ đột phá lên NV2. Cứu với ai cứu tôi với. Nghiêm ca cảm ơn anh. Sau này mạng này của em là của anh. Cái gì cũng nghe anh hết. Sau khi nâng cấp chỉ cần 4 lần là tiễn được cương thi NV1 đi rồi. Sức tấn công của Nhiên đã tăng lên. Xin lỗi nhé Nghiêm Cấm. Nghiêm ca em không cố ý đâu. Là con cương thi làm em vất đấy he he he. Kỳ lạ ha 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 ha. Đúng là một sinh vật cấp thấp máu lạnh vô tình. Ra tay dứt khoát. Tư thế trở tay tiễn người quá hợp gu ta rồi. Tuyệt vời sự tàn nhẫn và ích kỷ không đáy này. Chính là phong cảnh tuyệt đẹp mà chúng ta muốn thấy. Thằng nhóc thành công thu hút sự chú ý của ta rồi đấy. Trò chơi này chưa bao giờ là nơi tìm kiếm chiến thắng, mà là đấu trường để cấp cao quan sát vui vẻ. Chỉ có kẻ máu lạnh hơn quái vật, coi tất cả mọi người là con bài mới có thể thành người thắng cuộc. Hệ thống nhắc nhở phong hồn đinh hấp thụ đủ năng lượng. Cấp độ đột phá lên NV3. Hiệu quả tăng cường âm khí. Sát thương tăng vọt. Sao hắn càng xử lý càng nhanh thế? Cái đinh đó hình như nâng cấp rồi. Lúc nãy chẳng phải mất 5-6 lần mới tiễn được cương thi sao? Chết tiệt, may mắn quá mức rồi đó. Dựa vào cái gì mà chỉ mình hắn nhặt được dụng cụ quỷ dị chứ? Hệ thống thông báo thử luyện tân thủ đã kết thúc. 12 người chơi sống sót tiến vào giai đoạn kết toán điểm đỏ. Nghiêm Cấm thưởng sống sót cộng 100. Lựa chọn quan tài đỏ cực nguy hiểm cộng 1000. Xử lý cương thi 15 con cộng 150. Xử lý người chơi một người cộng 100. Tổng cộng 1350 điểm đỏ trà. Màn đầu tiên đã lấy được hơn 1000 rồi. Khởi đầu của thằng nhóc này mạnh hơn đại đa số kiến hồi cấp thấp. Nhiều lắm. Chủ yếu là nó dám chọn quan tài đỏ. Can to thật sự đấy. Nhưng màn sau chắc không còn may mắn như vậy đâu. Lúc này mặt Phương Kiệt xanh mét. Trên bảng kết toán của hắn chỉ ghi vỏn vẹn 200 điểm. Thưởng sống sót 100. Cộng thêm thưởng thức tỉnh thiên phú 100. So với 1350 của Nghiêm Cấm thì chẳng khác gì kẻ ăn mày. Dựa vào cái gì chứ Nghiêm Cấm? Bạn học và chúng ta thương lượng việc này chút. Món đồ chơi trong tay cậu nên giao cho Phương Kiệt. Phương Kiệt thức tỉnh thiên phú thấu thị. Cậu biết rồi đấy, cậu ấy có kỹ năng thiên phú còn cậu thì không. Đồ chơi giao cho người có thiên phú mới phát huy được giá trị lớn nhất. Mọi người đều là bạn học, cậu không thể chỉ nghĩ cho bản thân mình chứ. Đúng đó Nghiêm Cấm. Phương Kiệt có thiên phú cầm dụng cụ chắc chắn lợi hại hơn cậu. Chúng ta phải nghĩ cho tập thể đúng không? Mọi người cùng sống sót mới là quan trọng nhất. Cậu một mình chiếm giữ dụng cụ, không thấy quá ích kỷ sao? Còn cả điểm đỏ của cậu nữa, cũng nên mang ra chia đều cho mọi người. Quan tài đỏ không ai dám chọn, là mọi người nhường cho cậu đấy. Cậu mới có cơ hội lấy được 1000 điểm thưởng đó. Nói thẳng ra là những điểm đỏ đó vốn dĩ thuộc về tất cả mọi người. Cậu một mình nuốt hết, có đạo lý gì không hả? Đúng vậy, lúc đó mọi người không dám chọn quan tài đỏ. Coi như là nhường cơ hội cho cậu rồi. Cậu ăn thịt rồi, cũng phải để anh em hút chút canh chứ. Các người nói nghiêm túc đấy chứ. Luồng khí cực lạnh lan tỏa từ thân đinh. Mặt đất dưới chân đóng một lớp băng mỏng. Ánh mắt hắn quét qua khuôn mặt của từng người. Khóe miệng nhếch lên một nụ cười lạnh lẽo hả? Ngươi ra ai thế hả? Hệ thống nói rồi, 10 phút thời gian an toàn ở trạng thái không thể bị tấn công. Ngươi không động được vào chúng ta đâu. Ngươi nói đúng, bây giờ quả thực không thiếu được các người. Nhưng sau 10 phút nữa thì sao? Nghiêm Cấm trước đây chẳng phải cậu rất thích Như Yên sao? Cậu xem giờ cậu trở nên máu lạnh thế nào kìa. Nghiêm Cấm dịu dàng của trước đây đâu mất rồi. Như Yên đối với cậu cũng không phải hoàn toàn không có cảm giác đâu. Cậu không thể, trước đây là trước đây được rồi. Vậy cậu không giao dụng cụ ra chứ gì. Tôi cũng chẳng thèm để ý đến cậu nữa, sau này đừng có hối hận hừ.
Ha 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 ha, ta thích nhất là xem mấy vở kịch kiểu này đấy. Một lũ phế vật trốn trong quan tài run bần bật. Bây giờ lại có mặt mũi đòi chia tiền của người xử lý cương thi à? Bộ mặt của lũ kiến hôi cấp thấp đúng là ngàn năm không đổi. Bản thân không có bản lĩnh thì lôi tập thể ra nói. Chẳng qua là muốn tay không bắt giặc thôi mà. Khử con mụ này còn tưởng mình có quân bài để đàm phán điều kiện với người ta cơ đấy. Sự tự tin của lũ kiến hôi cấp thấp đúng là khiến người ta phải kinh ngạc mà. Dụng cụ và điểm đỏ các người đừng có mơ tưởng đến. Ta chưa tiện hết các người đi. Đã là nảy chút tình xưa nghĩa cũ rồi. Nhắc mới nhớ ta có một câu hỏi. Mấy chiếc quan tài có xác thối kia vì mùi hôi thối che lấp hơi người nên mới không bị cương thi tấn công. Ta nhớ Phương Kiệt bảo cô nằm quan tài trống mà. Cô làm sao sống sót được qua đợt tấn công của cương thi vậy? Tôi may mắn thôi. Lời nói dối may mắn đó cô tự tin mình tin được không? Như Yên tìm thấy một miếng ngọc bội trong quan tài. Ngọc bội đó biết phát sáng, còn có thể ngăn cản hơi thở của cương thi. Chính là nhờ miếng ngọc bội này Như Yên mới bình an qua được cả đợt thử luyện. Lý Kiêu, sắc mặt Liệu Như Yên biến đổi dữ dội. Nhưng đã quá muộn rồi. Ánh mắt của mọi người xung quanh ngay lập tức trở nên đố kỵ ta. Các người nghĩ xem, tại sao hệ thống lại cho 10 phút an toàn? Trong nghĩa địa đâu đâu cũng là quan tài và thi thể. Tôi có thể tìm thấy ngọc bội trong quan tài, chứng tỏ bên trong những thứ này chắc chắn còn giấu những dụng cụ quỷ dị khác. 10 phút này chính là để chúng ta tìm bảo bối đấy ô. Đúng rồi, trong quan tài có thể còn có thứ khác. Mau đi lục soát đi, nhỡ đâu có thứ còn lợi hại hơn. Cái đinh của Nghiêm Cấm thì sao? Phương Kiệt là người đầu tiên quay đi, chạy về phía chiếc quan tài gần nhất. Những người còn lại cũng tản ra khắp nghĩa địa điên cuồng tìm kiếm. Cũng còn thông minh đấy. Dụng cụ lọc xương ta cũng có đồ chơi rồi. Tôi cũng tìm thấy vòng tay tùy táng rồi. Lưu Kiến Hôi này thật buồn cười, lại coi mấy thứ rác rưởi đó là bảo bối. Dụng cụ quỷ dị thực sự. Khi chạm vào sẽ hiện ra bảng thông số dụng cụ đấy. Nhưng cái dụng cụ lọc xương và vòng tay đó lại đúng là dụng cụ quỷ dị thiệt. Nhân tiện miếng bùa rách trên chiếc quan tài đó kia lại chính là trấn quỷ phù. Bị phong ấn bao nhiêu năm nay, tuy đã bị thoái hóa xuống cấp thấp, nhưng ở giai đoạn đầu vẫn rất hữu ích. Thứ có thể trấn áp quỷ dị cấp thấp trong 3 giây. Trong tay Lưu Kiến Hôi thì coi như là đồ tốt rồi. Chỉ là không biết có con kiến nào phát hiện ra không. Ngươi nghĩ đám sinh vật cấp thấp có chỉ số thông minh đáng lo này có thể nhìn ra sao? Dụng cụ cấp địa trấn quỷ phù, cưỡng chế trấn áp mục tiêu quỷ dị trong 3 giây. Không chế mạnh 3 giây 3 lá là đủ để giữ mạng rồi. Hệ thống nhắc nhở cửa ải thử luyện kết thúc. Phó bản sắp đóng cửa. Người sống sót vui lòng tiến vào lối đi trong vòng 30 giây. Những kẻ chưa vượt qua sẽ bị bỏ lại nghĩa địa vĩnh viễn. Được cứu rồi, chúng ta thực sự được cứu rồi. Trên tường có vết nước đỏ. Chào mừng đến với khu nghỉ ngơi an toàn ký túc xá nước đỏ. Tòa nhà này có tổng cộng 3 tầng. Mỗi tầng 12 phòng ký túc xá. Sẽ là khu nghỉ ngơi an toàn trong tương lai cho tất cả người chơi sống sót. Tuy nhiên tổng số người chơi sống sót sắp tới đã vượt quá giới hạn chứa của ký túc xá. Để đảm bảo mỗi người chơi có khu vực an toàn độc lập, hệ thống sẽ bắt đầu trò chơi đào thải vào đúng 12 giờ đêm. Lúc đó trong ký túc xá sẽ có quỷ dị cực nguy hiểm xuất hiện. Kẻ không thể sống sót đến sáng sẽ bị đào thải vĩnh viễn. Hiện tại nhóm người sống sót đầu tiên đến gồm 11 người, được hưởng quyền ưu tiên phân bổ. Có thể phân bổ ký túc xá 201.202. Vui lòng tự lựa chọn người vào ở hả? Không phải chiếu lại đến nữa, lại sắp bắt đầu rồi sao? Đây hoàn toàn không phải hiện thực mà. Chúng ta vẫn còn trong trò chơi. Tôi không muốn hẹo, tôi không muốn ra đi đâu. Được rồi, đừng khóc nữa. Kịch hay lúc nửa đêm mới chỉ bắt đầu thôi. Tốc độ của Lưu Kiến Hôi ở các cửa ải tân thủ khác quá chậm. Lại vẫn chưa đến được ký túc xá nữa. Đám người này mà biết trước có hàng trăm con kiến hôi sắp tới tranh giành địa bàn với mình, biểu cảm chắc chắn sẽ đặc sắc lắm đây. Người thiết kế thật là xấu tính. Ký túc xá này vốn dĩ nên là khu an toàn trong tương lai của nhóm người chơi này, thế mà lại để họ xử lý lẫn nhau ngay trong khu an toàn. Ký túc xá này là khu an toàn trong tương lai, nhưng 12 giờ sẽ có một vòng đào thải. Hàng trăm người chơi sắp tràn vào. 3 tầng lầu, mỗi tầng 12 phòng. Chúng ta là nhóm đầu tiên đến, có quyền ưu tiên phân bổ, phải chiếm riêng một phòng ký túc xá. Thứ nhất, tôi cần một không gian không bị làm phiền để quan sát bình luận, thu thập thông tin tình báo. Có bất kỳ ai bên cạnh đều có thể phát hiện ra điểm bất thường của tôi. Thứ hai, bình luận có nhắc đến khu an toàn. Chỉ cần sống qua đêm nay, nơi này chính là căn cứ địa, phòng chính là tài nguyên, chiếm càng sớm càng tốt. Một lũ phế vật. Phòng 201 mình tôi một phòng. Ai dám bước chân vào một bước tôi xử lý người đó. Hành lang rơi vào im lặng chết chóc. Mọi người đều không dám lên tiếng nữa.
Nghiêm Cấm thu phong hồn đinh lại, quay người đi về phía phòng ký túc xá 201, đẩy cửa bước vào, đóng cửa một loạt động tác dứt khoát gọn gàng. Từ đầu đến cuối không thèm nhìn Liễu Như Yên lấy một cái. Liễu Như Yên ngẩn người tại chỗ, biểu cảm từ mong đợi biến thành sai lầm, rồi trở thành không thể tin nổi. Khóe miệng Lý Kiều giật giật, lúng túng không biết làm sao. Cậu ta thực sự không nói với mình lời nào sao? Ha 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 ha, con mụ này còn thực sự nghĩ người ta sẽ lại mời mình cơ đấy. Mặt mũi đâu chứ, sự tự tin của lũ khỉ cấp thấp đúng là mê người thật đấy. Nhưng nói đi cũng phải nói lại, thằng nhóc mặc áo đen đó của thực có chút thú vị. Ít nhất nó biết cái gì gọi là gánh nặng. Hành lang im lặng trong 10 giây. Phương Kiệt từ góc tường đứng dậy, giơ dụng cụ lọc xương trong tay lên, nặn ra nụ cười gượng gạo trấn an mọi người đừng sợ. Loại người ích kỷ như Nghiêm Cấm, ở riêng lẻ chắc chắn nửa đêm sẽ là người hẹo đầu tiên. Chúng ta thì khác, chúng ta đoàn kết lại với nhau, bảo vệ lẫn nhau, chắc chắn có thể trụ vững qua được. Kiệt ca nói đúng, chúng ta đoàn kết là sức mạnh đúng vậy. Loại người như Nghiêm Cấm, sớm muộn gì cũng gặp báo ứng. Phương Kiệt anh là người tốt, 10 người là đủ rồi. Lúc đào thải nửa đêm có thể hỗ trợ nhau chút cũng tốt. Lại thực sự tưởng rằng ta sẽ bảo vệ các người sao? Khứ ngu xuẩn cực độ. Vật tư sinh hoạt hàng ngày thì rẻ thật. Một người chơi thắng nhàn để qua màn, một ván cùng lắm lấy được 200 điểm đỏ. Trừ đi ăn uống thì cũng chỉ sống được 3-4 ngày. Một món dụng cụ cấp điện thấp nhất cũng mất 100 điểm rồi, tương đương với một mạng người đấy. Logic của hệ thống này rất rõ ràng. Muốn sống sót thì phải không ngừng xử lý, không ngừng giành chiến thắng, không ngừng kiếm điểm đỏ, chứ nằm yên là chắc chắn hẹo trà. Trong đám sâu bọ này, hóa ra có người đã độc chiếm ký túc xá rồi, lại còn là người đầu tiên tìm thấy tiệm huyết điểm nữa. Thú vị đấy. Mấy món đồ sát vụn trong tiệm đó có gì hay mà xem. Ngược lại vở kịch lớn lúc 12 giờ đêm nay mới đáng mong chờ. Lần này được thả ra là loại oán linh đấy nhé. Đông người cũng chẳng có tác dụng gì đâu, thứ hư ảo như oán linh, khó đối phó hơn cương thi nhiều. Nghiêm Cấm lập tức quay lại màn hình, nhanh chóng lật xem, tìm đạo cụ chuyên trị oán linh, không chút do dự nhấn mua. Sau đó lại mua thêm băng gạc cấp cứu. Mua hàng thành công, khấu trừ 520 huyết điểm. Số dư hiện tại 830 huyết điểm. 500 huyết điểm tương đương với 5 mạng người. Phát hiện người chơi sở hữu ký túc xá độc lập, đã mở khóa sớm chức năng kho đồ cá nhân. Toàn bộ vật phẩm thuộc về người chơi trong ký túc xá sẽ tự động đồng bộ vào kho đồ. Người chơi có thể ở bất kỳ đâu, thông qua ý nghĩ để lấy vật phẩm trong kho, không cần quay về ký túc xá. Còn 4 tiếng nữa là đến nửa đêm. Quỷ dị hệ oán linh sắp xuất hiện. Chỉ có 30 giây tàng hình của chuỗi 5 đi, 5 giây sát thương của mực chó đen, khống chế cứng 3 giây của 3 tờ trấn quỷ phù, cộng thêm chiến lược của phong hồn đinh là đủ rồi. Chỉ cần bình luận tiếp tục cung cấp thông tin, đêm nay không có gì phải sợ cả. Đây là đâu vậy? Mau tìm phòng đi, tìm phòng trốn đi thôi. Đừng đẩy tôi, cái tên này đừng có đẩy. Cửa khóa hết rồi không mở được. Những người sống sót ở các màn khác đã đến. Ha ha ha. Đến rồi xem lũ sâu nhỏ mới tới này. Đứa nào đứa nấy đều hoảng loạn. 3 tầng lầu 36 căn phòng, hàng trăm người tranh giành phen này có kịch hay rồi. Nghiêm Cấm dựa vào khung cửa nghe một hồi, quyết định ra ngoài xem sao. Hắn mạnh tay mở cửa phòng 201. Hành lang chật nêm người, gương mặt ai nấy đều kinh hãi ngơ ngác. Có người đập cửa, có người khóc lóc, có người ẩu đả. Những người ở đây hình như đều là người ở KTV tối hôm đó. Vòng phân nhóm đầu tiên của trò chơi quỷ dị là được đưa vào theo nhóm tập thể trước khi xuyên không đó nè. Con sâu biết trộm phiếu kia hình như phát hiện ra quy luật rồi. Nhanh trí đấy. Có gì lạ đâu, mỗi lần chúng tôi thả xuống đều theo khu vực mà. Hiệu suất cao không? Hiệu suất cao chứ, hóa ra bọn họ bắt người theo địa điểm à. Giống như quét hàng trong siêu thị vậy. Đám xem livestream kia chẳng coi chúng ta là con người gì cả. Tên này ở ngoài đời đã không phải dạng vừa rồi, vào trò chơi rồi sẽ còn hung hãn hơn. Đao ca. Là tôi Phương Kiệt, con trai Phương Hào đây. Phương Cầm đúng. Đại ca chỗ này loạn lắm, chúng ta phải tìm cơ hội hợp tác. Anh xem bên kia có người có đồ chơi kìa, còn có không ít huyết điểm nữa. Hay là chúng ta... Trước đây tôi nể mặt cha cậu nên mới khách sáo thôi. Bây giờ ở đây cậu chẳng là cái đinh gì cả, có tư cách gì mà đòi làm anh em với tôi hả? Ha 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 ha. Nghiêm Cấm thua hết cảnh này vào mắt, thong thả đi ngược lại, trong lòng tính toán mức độ đe dọa của Đao ca và Phương Kiệt. Phương Kiệt vừa nãy lén chỉ mình, chắc là muốn hợp tác với Đao ca. Chỉ là Đao ca không thèm để ý. Băng của Đao ca đông người, đậm chất giang hồ, có chút lực chiến, nhưng chỉ dựa vào đông người thì không tiến xa được trong trò chơi này đâu. Mối đe dọa từ Đao ca và đồng bọn lớn hơn, khi cần thiết phải xử lý bọn chúng trước. Còn về Phương Kiệt, hắn sớm muộn cũng bay màu thôi, hơn nữa còn hẹo rất thảm.
Đại ca, cái người mà Phương Kiệt nói ấy, người ở phòng 201 độc chiếm một phòng. Nghe nói huyết điểm trong tay không ít đâu, còn có cả đồ chơi nữa. Lời của tên phế vật Phương Kiệt đó tin 3 phần là đủ rồi. Nhưng cái người ở phòng 201 đó tôi nhớ rồi. Tiễn người đi càng nhiều thì càng mạnh. Thiên phủ này đúng là Donnie đóng giày cho tôi mà. Chờ sau 12 giờ. Sau khi lão tử nắm rõ quy luật của màn này, các người cùng tôi xử lý hết ra ngoài. Trước tiên cứ dọn dẹp mấy quả hồng mềm ngoài hành lang để tăng bắp. Sau đó đi xử lý con sói đơn độc ở phòng 201 kia. Hả? Hả? Ha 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 ha. Ha ha ha. Hả? Mở tiệc rồi tầng 2 có hơn 20 con sâu chưa vào phòng. Thực đơn tối nay đủ phong phú đấy. Cực mấy phút dọn sân xong. Hiệu suất của oán linh địa phương thì không cần nghi ngờ đâu. Đè cửa trong 3 phút tuyệt đối sẽ có kẻ ngốc mở cửa sập bầy. Cái xác này không đúng. Những người chưa vào ký túc xá chắc đã bay màu hết rồi. Nghiêm cấm làm ơn mở cửa giúp tôi với. Băng đao cá bắt tôi rồi. Tôi lén chạy ra được rồi, mở cửa chút thôi xin cậu đấy. Thật mô phỏng này đủ chân thực đấy. Để xem nhóc con này có mắc câu không. Đến phó bản bãi tha ma còn không lật xe. 3 cái bẫy âm thanh này không lừa được hắn đâu. Cho dù ngoài cửa thật sự là Liễu Như Yên, tôi cũng sẽ không mở cửa. Tiếng khóc lóc ngoài cửa kéo dài 2 phút. Đột ngột dừng lại. Tiếng bước chân lê lết lại vang lên. Chậm chậm rời đi. Đi về phía cuối hành lang. Gần như ngay khoảnh khắc tiếng bước chân đi xa, phía đầu kia hành lang bùng nổ. Một tiếng hét chói tai đến vỡ giọng. Đừng vào đây. Ha ha ha, chưa đầy 3 phút đã dính trưởng hết. Nghe thấy giọng người quen là sụp đổ ngay. Đúng là phế vật. Ít nhất người ở phòng giữa đã mở cửa rồi. Tiếng la hét thảm thiết ngoài hành lang thưa dần. Không phải việc xử lý dừng lại, mà là người còn sống ngày càng ít đi. Cả tòa nhà rơi vào sự tĩnh lặng chết chóc sâu thẳm. Chỉ còn lại vài mẩu xương vụn. Tiếng ma sát khi kéo lê xác chết. Nghiêm cầm nắm chặt phong hồn đinh trong lòng bàn tay. Ánh mắt sắc lạnh màn này không thể chỉ có lửa gạt ngoài cửa được. Cửa ký túc xá không ngăn nổi bọn chúng đâu. Đợt tấn công thứ 2 sắp đến rồi. Muốn nâng cấp đồ chơi kiếm huyết điểm, sớm muộn gì cũng phải ra ngoài chiến đấu. Bắt bây giờ chưa phải lúc. Phương Kiệt, cậu có đồ chơi mà. Mau ra tay đi chứ. Phương Kiệt nắm chặt cây đồ chơi lóc xương trong tay. Mu bàn tay nổi gân xanh. Cả người run rẩy không ngừng. Màn trước hắn hoàn toàn dựa vào may mắn chọn đúng cửa mới sống sót. Chẳng có chút kinh nghiệm thực chiến nào với oán linh cả. Cậu là đứa gào to nhất đấy. Cậu lên trước đi đừng mà. Phương Kiệt nhân lúc hỗn loạn không ra ngoài, chạy điên cuồng dọc hành lang để thoát thân. Phương Kiệt chạy rồi. Liễu Như Yên mặt cắt không còn giọt nước đỏ, lập tức kéo Lý Kiều chạy loạn xạ theo sau. Là Phương Kiệt ngoài hắn ra, chẳng ai bán đứng đồng đội để chạy trốn không chút do dự như vậy. Vận khí đủ tệ đấy. Con này là con mạnh nhất tầng này, cấp 4 hạng D. Phục linh để xem con sâu nhỏ này hẹo thế nào. Cấp 4 phong hồn đinh của mình mới cấp 3. Không được nương tay. Ha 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 ha. Vượt cấp xử lý. Địa phủ oán linh cấp 4 phong hồn đinh nâng lên cấp 4 lực tấn công tăng. Thêm hiệu ứng mới gây sát thương chuẩn lên thực thể oán linh. Nhân đá đen hiệu quả cấp địa. Khi đeo có thể phòng ngự một lần bị tấn công bất ngờ từ phía sau. Sau khi dùng sẽ vỡ vụn biến mất. Phó bản ký túc xá huyết sắc sống sót sau 2 tiếng là có thể qua màn. Thời gian còn lại hiện tại 1 tiếng 54 phút 23 giây. Sống sót chỉ là qua màn bình thường thôi. Dọn dẹp sạch toàn bộ oán linh tầng này, có thể kích hoạt ba si ẩn cấp 6. Đừng đùa chứ, Lưu Kiến Hôi này đến oán linh thường còn chẳng đánh nổi. 100 trận chưa chắc đã kích hoạt được ba si ẩn một lần. Chắc chắn rơi ra đá thiên phú. Đây là thứ mà người chơi cấp thấp cả đời cũng chẳng chạm tới được. Đá thiên phú Phương Kiệt dựa vào thiên phú thấu thị để sống dai. Mình không có bất kỳ thiên phú nào, giai đoạn sau chắc chắn sẽ bị bỏ xa khoảng cách. Phong hồn đinh hiện tại cấp 4 không đánh lại ba si ẩn cấp 6. Phải dọn sạch toàn bộ oán linh để nâng cấp đồ chơi lên tối đa. Cấp độ và thời gian hoàn toàn đủ. Người anh em tôi tận mắt thấy cậu xử lý con cấp 4 hạng D đó. Thực lực đủ mạnh đấy, có muốn gia nhập với chúng tôi không?
Chùm xã hội đen muốn chiêu hàng sói đơn độc kìa. Định nuôi cho béo rồi mới xử lý đây mà. Tính toán kỹ đấy. Thiên phú của hắn là khát máu cuồng hóa. Xử lý người xử lý oán linh để tích tầng. Càng đánh càng mạnh. Hư lập đội với loại người này khác gì chủ động nộp mạng. Chẳng khác gì không có hứng thú. Đại ca thằng nhóc này không biết điều. Được thôi, nếu đã không muốn lập đội, vậy chúng ta nước sông không phạm nước giếng. Tầng 2 thuộc về bọn tôi. Cậu xuống tầng 1 hoặc lên tầng 3 tùy ý. Không ai làm phiền ai. Thế nào biết tiến biết lùi đấy chứ. Hắn muốn độc chiếm tầng 2 để xử lý người chơi. Tích đầy bác khát máu. Vừa hay mình cũng muốn dọn sạch oán linh cả tòa nhà. Không rảnh dây dưa với hắn. Đợi mình nâng cấp đồ chơi xong, toàn bộ bắp hắn tích được đều là quà tặng cho mình thôi. Khuyết điểm được đấy. Đại ca cứ thế để hắn đi sao? Hồ giấy của tôi có thể làm oán linh bị thương, nhưng đánh nhau thì hao tổn quá lớn. Cứ xử lý người chơi để tích khát máu cùng hóa lên kịch kim đã. Trong vòng 1 tiếng phải tích đầy các tầng. Đến lúc đó xuống lầu tự tay bẻ gãy cổ hắn. Người chơi ở tầng 1 đã bay màu hết oán linh địa phương. Bắt đầu thôn tính lẫn nhau để tiến hóa rồi. Cá lớn nuốt cá bé. Những kẻ sống sót đều là loại biến dị cường hóa khó nhằn. Ba con vây xử lý hắn liệu có trụ nổi 5 phút không? Tôi viết ngược tên mình lại luôn. 2 con cấp 4, con cầm đầu là cấp 5. Đánh nhanh thẳng nhanh. Cấp 5 của Nhiên mạnh mẽ. Phải dùng đạo cụ để xử lý nhanh thôi. Chơi A xử lý cấp 5 trong 3 giây. Nhóc con này hung hãn thật sự. Lệnh bài hung sát cấp C dùng 1 lần. Sử dụng bằng cách đập vỡ mặt lệnh bài để triệu hồi hung sát. Nghe lệnh là có thể kích hoạt hiệu ứng triệu hồi trong phó bản. Toàn bộ oán linh của người chơi đã đăng xuất. Phát động đòn tông vong linh toàn lực lên mục tiêu chỉ định. Bỏ qua mọi phòng ngự. Không có giới hạn số lượng triệu hồi và bỏ qua phòng ngự. Trong tòa nhà này đã có hàng trăm người chơi bay màu. Đao ca Phương Kiệt. Ngày tàn của các người đến rồi. Dưới gầm cái giường sát tường kia hình như có gì đó. Mắt cậu tinh thật đấy. Tôi còn chẳng chú ý tới. Nghiêm cấm khựng bước. Dựa vào tường chậm rãi ngồi xuống xem. Đưa tay vào gầm giường. Ngón tay chạm vào một vật nhọn lạnh lẽo. Sau đó dùng lực kéo ra. Là một cây kim sắt màu đen dài 3 tấc. Đạo cụ định hồn chấm hiệu quả cấp địa chuẩn xác. Đâm vào giữa lông mày oán linh địa phương có thể phong ấn vĩnh viễn. Trong thời gian phong ấn mục tiêu hoàn toàn, mất khả năng hành động dùng thích hơn trấn quỷ phù nhiều. Trấn quỷ phù chỉ được 3 giây. Thứ này chỉ cần không rút ra là có thể phong ấn mãi. Có điều phải đâm thật chuẩn vào giữa lông mày. Đối phó với oán linh địa phương cấp cao thì vô dụng. Bắt cấp thấp thì vừa khéo. Tầng 1 chỉ còn lại một con oán linh cuối cùng. Băng đao cà chắc đã xử lý đến tầng 3 rồi. Bây giờ xử lý nó. Basi ẩn sẽ trực tiếp giải phong ấn. Mình sẽ phải đối mặt với cả Basi lẫn đao ca cùng lúc. Biến số quá lớn. Phương án tối ưu là phong ấn nó làm chốt an toàn. Đợi giải quyết xong mọi mối đe dọa rồi mới chủ động mở Basi. Nhịp độ hoàn toàn do mình quyết định. Thành công rồi nha. Hắn không định xử lý con cuối cùng. Hắn đang lách luật để ngăn Basi giải phong sớm. Muốn dọn sạch con mồi khác rồi mới quay lại mở Basi. Sao hắn biết điều kiện kích hoạt Basi ẩn chứ? Ha ha, nhóc con này không chỉ hung hãn mà đầu óc cũng đủ dùng đấy, ha ha. Ha ha. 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 Chết tiệt, một lũ phế vật. Tầng khát máu cuồng hóa vẫn chưa đủ. Không đánh lại hắn phải xử lý thêm vài người nữa để tích bị động. Đại ca, chúng em phải làm sao đây? Đại ca.
Đại ca anh điên rồi, đó là anh Quý mà. Cũng chỉ đến thế thôi. Ha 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 ha. À, Kiêu hắn biến thái quá đến cả người mình cũng xử lý. Chúng ta tránh xa hắn ra đi. Liệu như Yên cô có thể bớt ngu ngốc đi được không? Đây không phải là trường học. Chẳng ai quan tâm đến khuôn mặt hoa khôi của cô đâu. Thực lực là tất cả. Loại phụ nữ không có bản lĩnh như chúng ta, không dựa dẫm vào kẻ mạnh thì đợi ra đi à. Phương Kiệt hay là Nghiêm Cấm, đừng nằm mơ nữa. Mau vứt bỏ chút lòng tự trọng đó đi. Đao ca còn có thể giữ cô bên cạnh. Nếu không tôi cũng chẳng giúp được cô đâu. Đạo cụ giáp mây chuột thối cấp si hiệu quả tăng mạnh phòng ngự, tấn công vật lý và quỷ dị, giảm bớt thương tổn cực cao tác dụng phụ. Trong thời gian mặc tinh thần dần mất kiểm soát, ham muốn tấn công tăng vọt, cảm giác đau giảm mạnh. Đồ tốt đấy. 3 phút sau, nhưng hỏa linh cấp thấp còn sót lại ở tầng 3 đều bị đao ca quét sạch hết. Đứng ở đầu cầu thang, giáp mây thối giữa rung lên bần bật. Lý trí đang nhanh chóng mất đi. Đi xuống tầng 1. Thằng nhóc vừa nãy làm lão tử thấy rất không vui. Bây giờ đến lúc tính sổ với nó rồi. Khuyết điểm đồ chơi tất cả đều là của lão tử. Có 9 người đến, 7 nam 2 nữ. Đặc biệt nhắm vào tầng 1 này bị dọn sạch rồi. Đao ca không nói gì. Ánh mắt quét qua hành lang, cuối cùng dừng lại trên người Nghiêm Cấm đang dựa tường ở cuối ống kính. Hắn sải bước tiến lên, dang rộng hai tay này. Người anh em à? Mấy lão già hôi hám cùng nhảy nào. Anh em lại gặp nhau rồi. Oán linh tầng 1 đều do cậu xử lý hết phải không? Lợi hại đấy, tôi đã dọn sạch tầng 2 và tầng 3 rồi. Tiện tay xử lý luôn vài chục tên người chơi vướng mắt. Bây giờ cả tòa nhà chỉ còn lại chúng ta thôi. Hỏi cậu lần cuối có đi theo tôi không? Khuyết điểm tôi chia cậu 4 phần. Đồ chơi tùy cậu chọn. Nếu không theo thì sao hả? Cậu đừng có rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt. Không thấy đao ca bây giờ mạnh thế nào sao? Con hỏa linh cường hóa ở tầng 3 còn bị một đấm đập nát vụn rồi, một mình cậu mà đòi làm đối thủ sao? Được thôi, nếu cậu đã không muốn sống, tôi cũng không ép. Đi đi, đường mở sẵn cho cậu rồi đó. Nhân lúc lão tử còn chưa đổi ý. Ha ha ha, cứ để hắn đi. Con sâu xã hội đen này mà tốt bụng thế sao? Chắc chắn là đánh lén. 10 phần chắc chắn là đánh lén. Tôi đặt cược 1000 huyết điểm. Khóe miệng Nghiêm Cấm khẽ nhếch lên một chút, không chút do dự, quay lưng lại với đao ca đi về phía đầu kia hành lang. 1 bước 2 bước, đến bước thứ 3 không khí phía sau nổ tung. Phòng ngự này còn cứng hơn cả oán linh ngoài phòng lẫm liệt kia. Ha ha ha, chỉ thấy thôi sao? Lão tử vừa nãy đấm một phát nát vụn thứ mạnh hơn cậu gấp 10 lần. Một cây đinh sắt vụn mà cũng đòi đâm thủng giáp của lão tử sao? Làm mèo của mi đi. Xử lý hắn đi, đao ca, xử lý hắn đi. Chạy đi sao không chạy nữa đi. Lão tử đã cho cậu cơ hội rồi. Vừa nãy cậu nói cậu đã xử lý rất nhiều người chơi. Nô tỳ nghe lệnh. Cái này thật là... Giúp tôi với lại đây, kéo tôi một cái. Đao ca, anh đừng qua đây. Thằng khốn lão tử bảo các người qua đây, không nghe hiểu tiếng người à? Cậu dùng cái thứ gì vậy? Tôi có đồ tốt, chia hết cho cậu. Chỉ cần cậu đừng xử lý tôi. Kẻ ngu đúng là kẻ ngu. Nếu chia đạo cụ cho vài tên đàn em thì tôi đâu có thể dễ dàng thế này. Tiếc là huyết điểm ràng buộc với linh hồn nên mất sạch rồi. Nghiêm Cấm, dù sao chúng ta cũng là bạn học. Đao ca hẹo rồi.
Tôi và Oánh Oánh không còn ai bảo vệ nữa. Cậu chia cho tôi vài món đạo cụ phòng thân đi. Mọi người giúp đỡ lẫn nhau mà. Giúp đỡ lẫn nhau. Đúng vậy, dù sao một mình cậu cũng dùng không hết. Chia cho tôi 1-2 món cũng có sao đâu. Nói thêm một câu nữa, tôi sẽ tiễn cô đi luôn đấy. Anh điên rồi, anh đúng là một tên điên. Anh không cần mạng nữa sao? Đừng chọc hắn đồ ngốc. Tiễn cô đi chỉ sợ bẩn tay tôi thôi. Các người cứ ở trong thế giới quỷ dị này chịu tận cùng khổ sở rồi. Ra đi đi. Đau ca hẹo rồi. Tiếp theo hãy ngoan ngoãn ở trên lầu. Tôi bảo đảm các người sẽ bình an qua màn này. Nhưng ai dám bước xuống tầm một nửa bước tôi sẽ xử lý kẻ đó. Đến lúc rồi. Phong hồn đinh đã hấp thụ đủ năng lượng. Cấp độ đột phá cấp 6. Độ sắc bén tăng gấp đôi, sát thương âm khí tăng gấp đôi. Cùng lúc đó, phía sau cánh cửa phòng quản lý ký túc xá đang đóng chặt ở tầng 1, vang lên một tiếng gầm gừ trầm đục. Cả tòa ký túc xá rung chuyển. Một luồng mùi bị thương nồng nặc khiến người ta buồn nôn. Do rỉ ra từ khe cửa phòng quản lý, lan tỏa ra như một thực thể. Đến đây đi. Ôi, bác sĩ ẩn hiện ra là tinh anh bậc mấy vậy? Địa phủ vương nhóc con này chỉ định sau đó. Biết chứa đây là loại tinh anh biến dị. Nốt trường oán khí của người chơi cả tầng mới hình thành. Không trụ được 30 giây đâu. Cực rồi hỏng bét rồi. Áo xanh đen phối với 3 danh trại lại thắng gạch mới. Sự bảo hộ của Quỷ Tân Nương. Duy trì trong 30 giây. Mặc vào là xong chuyện. Động hồn đinh hấp thụ đầy năng lượng trực tiếp nâng cấp bị động cấp 7. Thời gian duy trì sự bảo hộ của Quỷ Tân Nương tăng gấp đôi. Mở khóa kỹ năng chủ động mới huyết y tạt mệnh. Triệu hồi tàn ảnh Quỷ Tân Nương. Tung ra cho mục tiêu, một đòn bạo kích chí mạng bỏ qua phòng ngự vật lý. Thời gian hồi chiêu 2 tiếng trò chơi kết thúc. Chúc mừng những người chơi còn sống sót. Hệ thống sẽ chữa trị hoàn toàn mọi vết thương. Tòa nhà ký túc xá được nâng cấp thành vĩnh viễn. Nghiêm cấm người chơi đánh nhau trong khu an toàn. Người chơi nghiêm cấm đơn đấu xử lý bác sĩ ẩn. Toàn bộ người sống sót được nhân đôi phần thưởng. Bây giờ tiến vào giai đoạn kết toán huyết điểm. Phát hiện người chơi nghiêm cấm đơn đấu xử lý bác sĩ ẩn của màn. Kích hoạt phần thưởng ẩn. Bán phúc thiên phú. Chúc mừng đã mở khóa thiên phú tăng trưởng bản giới hạn CC. Vô tận lực đoạt. Sau khi tiễn người chơi đi, có 50% cơ hội lấy trực tiếp thiên phú hoặc kỹ năng của đối phương. Đám người Tiểu Vân này thật sự tưởng trò chơi kết thúc rồi sao? Ngây thơ quá, đây mới chỉ là bắt đầu thôi. Các phó bản địa ngục sau này sẽ khiến bọn họ khóc thét. Quan trọng là khu an toàn có thể nâng cấp. Nhóc con nghiêm cấm đó huyết điểm rơi đầy người. Đúng là đại lão ẩn mình. Nhà an toàn từ cấp 1 lên cấp 2 cần 2.000 huyết điểm. Sau khi nâng cấp đặc quyền sẽ được lấp đầy. Diện tích ký túc xá tăng gấp đôi. Mở khóa cơ sở vật chất mới. Cung cấp vô hạn thực phẩm cơ bản. Nâng cấp nhà an toàn thành công. Nghiêm cấm, tò mò lấy một chiếc bánh mì và một chai nước từ tủ lạnh. Muốn mang ra khỏi ký túc xá dùng thử. Kết quả vừa bước qua khung cửa, đồ đạc liền hóa thành ánh sáng chẳng biến mất. Hắn bĩu môi nhìn lại bảng điều khiển. Phát hiện có thêm mục truyền tống cưỡng chế. Đếm ngược 6 ngày 23 giờ 47 phút. Không còn nhiều thời gian chuẩn bị. Có tiêu tốn 1.500 huyết điểm để thiết lập trạm tình báo quỷ dị không? Hệ thống thông báo đang trong thời gian nghỉ. Kênh livestream cao chiều tạm thời đóng lại. Mời các quý vị khán giả lần sau quay lại theo dõi. Không còn bình luận vây xem. Nghiêm cấm hoàn toàn thả lỏng. Vào phòng tắm tắm nước nóng. Thay một bộ quần áo sạch sẽ. Ngã nhào xuống chiếc giường gỗ lớn. Chưa đầy 30 giây đã ngủ thiếp đi. Đây là lần đầu tiên kể từ khi vào thế giới quỷ dị hắn có một giấc ngủ ngon nhất. Nghiêm anh em cuối cùng cũng tìm thấy cậu rồi. Tôi là Chu Kiến Quốc đây. Trước khi xuyên không là quản lý sảnh KTV đó.
Chẳng phải phía trước đã lập ra hội chúng hòa sao? Mọi người gom hết khuyết điểm đưa cho cậu. Cậu làm hộ pháp trưởng của chúng tôi, bảo vệ chúng tôi là được. Nghiêm Cấm, sao cậu có thể máu lạnh như vậy chứ? Thấy người ta gặp nạn mà không cứu à? Chúng ta đều là bạn học mà, đều từ cùng một quán KTV xuyên không qua đây. Cậu lấy tư cách gì mà không quản chúng tôi chứ? Ha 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 ha. Đêm qua khi địa phược linh náo loạn trong tòa nhà dọn dẹp sạch sẽ, các người trốn trong phòng run cầm cập, đến cửa cũng chẳng dám mở. Lúc Đao ca dẫn người cướp đầu tiễn người khác đi, các người đến thở mạnh còn không dám. Giờ an toàn rồi mới đến bàn chuyện đoàn kết với tôi à? Lần sau còn dám đến phiền tôi nữa. Màn game tới tôi sẽ là người đầu tiên tiễn các người đăng xuất. Phương ca, tôi biết cậu có thiên phú thấu thị, còn có một dụng cụ lóc xương quỷ dị nữa. Chu ca mời cậu gia nhập hội chúng hòa, làm lực lượng nòng cốt của chúng tôi. Mọi người đều sẽ nghe theo cậu. Đúng vậy, đúng vậy. Phương thiếu, còn tên Nghiêm Cấm đó, tên nhóc đó chỉ là may mắn thôi, nhặt được món đồ ngon chút thôi mà. Cậu có thiên phú được hệ thống chứng nhận, chắc chắn mạnh hơn hắn nhiều. Hành hắn dễ như trời ấy mà. Được, tôi gia nhập. Không ai biết được rằng Chu Kiến Quốc cũng thức tỉnh thiên phú bậc thầy lãi suất. Mỗi ngày dựa vào điểm sắc đỏ trong tay kiếm 5% tiền lãi. Hắn lôi kéo đám người này căn bản không phải vì đoàn kết, mà là để bao điểm sắc đỏ của mọi người thôi. Âm thầm tích trữ không ít, bản tính gõ nghe vô cùng vang dội. Thông báo quy định mới của hội chúng hòa. Kể từ hôm nay, mỗi người mỗi ngày chỉ được ăn một bữa trưa. Tiết kiệm hết số điểm sắc đỏ sáng tối lại, thống nhất nộp hết lên cho tôi, để dùng mua trang bị cho Phương ca. Mua xong chỗ này thì điểm sắc đỏ còn dư 465, hơi thiếu một chút. Lúc trước, trên người Đao ca rớt ra 2 món đồ cấp địa rác rưởi, cũng có thể bán đi đổi lấy điểm sắc đỏ. Nghiêm Cấm ca, sao anh lại tới đây? Muốn báo thù sao? Báo thù gì chứ? Tôi tới để làm ăn. 2 món đồ cấp địa này tôi mua với giá 450 điểm sắc đỏ. Màn tiếp theo tôi bảo kê các người một lần, thấy sao? La Huy do dự hồi lâu, trong lòng nghĩ không bán chắc chắn bay màu, bán rồi còn có cơ hội liều một phen, cắn răng đồng ý luôn. Nghiêm Cấm nhận 450 điểm sắc đỏ rồi quay người đi thẳng. Quay về phòng, Nghiêm Cấm không hề do dự, trực tiếp bỏ ra 800 điểm sắc đỏ để triệu hồi quan tài sàng. Một chiếc giường quan tài đen kịt hiện ra giữa không trung, thân quan tài khắc đầy bùa chú. Quan tài sàng đã sẵn sàng. Chúc mừng người chơi nhận được kháng công kích âm khí, bắt giảm sát thương 50% duy trì liên tục. Mọi người, tin tốt đây, tôi đã dùng điểm sắc đỏ của hội chúng hòa, mua được 4 món dụng cụ quỷ dị cấp địa. Toàn bộ đều giao cho Phương Kiệt. Màn tới Phương Kiệt chính là ông dù của chúng ta, chắc chắn có thể bảo vệ mọi người sống sót. Các người cứ yên tâm, màn tới tôi nhất định sẽ dọn dẹp sạch sẽ tứ phương. Mấy con hỏa linh đó không là cái đinh gì đâu. Tên Nghiêm Cấm kia mà để tôi gặp được, tôi nhất định sẽ khiến hắn đăng xuất không chỗ dung thân. Chu ca, điểm sắc đỏ mà mọi người nộp lên đâu chỉ đủ mua 4 món đồ cấp điện thôi đâu nhỉ. Số điểm sắc đỏ còn lại để dành làm quỹ dự phòng. Màn tiếp theo mới dùng, không sống nổi thì chỉ có thể trách số các người không tốt thôi. Bớt nói nhảm đi, không ai biết được. Chu Kiến Quốc căn bản chẳng để lại bao nhiêu quỹ dự phòng, phần lớn điểm sắc đỏ đều bị hắn tư túi hết rồi. Hắn còn lén lút mua một món đồ cấp si. Thế thân nhân ngẫu đã được viết sẵn tên của Nghiêm Cấm. Chỉ cần bị quỷ dị nhắm vào, hắn có thể chuyển sự thù hận sang cho Nghiêm Cấm. Còn mình thì ngư ông đắc lợi. Hệ thống thông báo, người chơi đã ngủ tích lũy trên quan tài sàng quá 50 giờ. Nhận được buff duy trì trong 6 giờ, giảm 50% sát thương từ mọi loại công kích âm khí xâm thực. Sắp sửa dịch chuyển rồi. Ha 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 ha. Ta muốn bầu trời này không còn che được mắt ta nữa. Ta muốn mảnh đất này không còn chôn được tâm ta. Ta muốn vị thánh nhân kia tan thành mây khói. Chào mừng đến với màn 2, bệnh viện sắc đỏ. Mục tiêu vượt ải, sinh tồn qua 3 đêm. Bạn đã được phân vai làm bác sĩ trực ca. Nghĩa vụ và quy tắc 1, hãy ghi nhớ thân phận của mình. Mọi người mỗi ngày đều phải hoàn thành chỉ tiêu công việc. Nhân viên lười biếng hoặc từ chối khám bệnh sẽ được chủ nhiệm thay mặt đích thân đến dạy dỗ. Quy tắc 2, bệnh nhân ở đây tính khí đều không tốt lắm. Nếu họ đưa ra yêu cầu điều trị hợp lý, hãy cố gắng đáp ứng. Quy tắc 3, ban quản lý toàn viện như viện trưởng
Chủ nhiệm, y tá trưởng, sở hữu quyền uy tuyệt đối. Nghiêm cấm kháng lệnh của họ. Bác sĩ, y tá, hộ công đóng vai, quản lý sở hữu quyền uy tuyệt đối. Bệnh nhân tính xấu, lười biếng sẽ bị dạy dỗ. Dịch ra nghĩa là ban quản lý là quỷ dị, bệnh nhân cũng là quỷ dị, phải phục vụ họ cho tốt, nếu không sẽ đăng xuất, ha ha ha. Cuối cùng cũng lên sóng rồi. Mấy ngày nay chúng tôi chờ đợi mòn mỏi quá đi. Lại là phó bản bệnh viện sắc đỏ kinh điển này sao? Đám kiến hồi cấp thấp này lại sắp bị hành cho ra bã rồi. Câu xem ngày đầu tiên, có bao nhiêu kẻ ngốc sẽ kháng lệnh của y tá trưởng? Tôi cực ít nhất 3 đứa. 3 đứa thì ông khiêm tốn quá rồi đó. Lũ phế vật bị bỏ đói 7 ngày đó đến đứng còn không vững. Đứa nào bị phân làm hộ công thì xác định bay màu luôn. Khoan đã, tôi thấy cái gì thế này? Cái cậu nhóc thể hiện khá tốt ở màn trước kia. Thân phận ban đầu của hắn lại là bác sĩ sao? Cái gì vậy trời? Bệnh nhân đầu tiên của hắn lại là nữ quỷ áo đỏ phân xác. Cái con quỷ bò ra từ nhà xác đó ư? Vận may của tên nhóc này không phải quá tốt rồi chứ? Ha ha ha. Bệnh nhân đầu tiên đã là oán linh cấp bậc phân xác rồi. Lại còn nổi tiếng là khó chịu nữa. Lần trước cô ta đã trực tiếp xé xác tên bác sĩ, đang khám cho mình ra làm đôi ngay tại chỗ. Vương Tú Lan, triệu chứng chính, đau nhức toàn thân. Bệnh nhân tới rồi. Mời ngồi. Cô Vương Tú Lan, tôi là bác sĩ điều trị chính của cô. Bác sĩ, tôi đau quá, giúp tôi xem với. Đau lắm, bị cắt ra rồi lại khâu vào. Chỗ nào cũng bị lệch cả rồi. Cấp độ NV xả ù, không phải dạng vừa đâu. Dựa theo thực lực hiện tại của mình, dường như trực tiếp xử lý luôn cũng được. Khoan đã, nữ quỷ này chỉ là một bệnh nhân mà cấp độ đã NV xả ù rồi. Vậy thì, trong cái bệnh viện này, ban quản lý có quyền uy tuyệt đối thì sao? Thấp nhất cũng phải NV 10 trở lên rồi. Nếu mình xử lý bệnh nhân ngay trong phòng khám, thứ nhất là chỉ tiêu công việc không hoàn thành được. Thứ hai là chủ nhiệm sẽ tới dạy dỗ mình. Một quỷ dị trên NV 10 tới dạy dỗ mình. Hiện tại mình chắc chắn không đỡ nổi, không được xử lý. Ít nhất hiện tại thì không. Vương Tú Lan đau nhức toàn thân. Cụ thể là đau ở đâu? Đều bị cắt ra rồi khâu lại. Chỗ nào cũng lệch cả rồi. Giúp tôi tìm ra nguyên nhân bệnh với. Tôi tìm thấy nguyên nhân bệnh của cô rồi. Lúc cô bị khâu lại ấy, xương cốt toàn bộ đều bị nối lệch hết rồi. Khớp xương bị chật, khung xương biến dạng, mô mềm đều bị xoắn vẹo hết cả. Nên cô đau ở đâu cũng đúng thôi. Không phải vấn đề của một chỗ nào đó, mà là cả người cô đều bị khâu lệch rồi. Phương án điều trị chỉ có một. Nắn xương, anh định chạm vào tôi sao? Trước đây chưa có ai dám chạm vào tôi cả. Bớt nói nhảm đi. Ngồi yên, hắn đi tới bên cạnh nữ quỷ. Một luồng âm khí thê lương ngay lập tức bao trùm lấy hắn. Nếu là người bình thường, khoảng cách này đã đủ khiến cả người đông cứng. Ý thức mơ hồ rồi, nhưng nghiêm cấm. Bác quan tài sàng trên người tự động vận hành. Lớp màng mỏng màu sẫm cực nhạt kia lần nữa hiện lên trên bề mặt da, chặn đứng toàn bộ âm khí đang xâm thực từ bên ngoài. Mê mông, đốt sống cổ hoàn toàn bị lệch. Giữa đốt thứ 3 và thứ 4 có vết nứt. Dáng nhịn đi, nghiêm cấm không hề dừng tay. Hắn tóm lấy vai trái của nữ quỷ, đem phần xương bả vai bị lệch một nhát đầy về vị trí cũ. Tiếp theo là vai phải, ngay sau đó là cánh tay trái bị khâu vẹo kia. Cái tên con người này, hắn không những không sợ âm khí của mình, mà hành động còn thô bạo hơn cả mình nữa. Toang rồi, hắn đang làm cái gì thế? Hắn đang nắn xương cho lệ quỷ kìa. Tôi không nhìn lầm chứ? Tên điên này trực tiếp ra tay luôn rồi. Đã lâu lắm rồi không có cảm giác hết đau thế này. Cảm ơn ông, bác sĩ. Tôi ở phòng bệnh số 404. Nếu ông muốn, có thể tới tìm tôi trò chuyện. Nhận được món quà từ lệ quỷ áo đỏ. Tinh thể đỏ quý hiếm, có thể đổi một đống điểm sắc đỏ. Kẹo sữa thỏ đỏ, dụng cụ cấp C. Trong vòng 5 phút hồi phục mọi vết thương trên cơ thể. Có người đang sốt rồi, hoặc là chưa hoàn thành chỉ tiêu. Bị chủ nhiệm dẫn đi dạy dỗ rồi, hoặc là chọc giận bệnh nhân rồi. Chỉ là y tá trưởng thôi đã NVGN, vậy còn chủ nhiệm với viện trưởng thì sao? Cái bệnh viện này còn đáng sợ hơn mình tưởng nhiều. Bác sĩ mới tới. Phòng bệnh cần phải đi tuần tra. Tầng 4 từ 401 đến 410, kiểm tra xem bệnh nhân có ngoan ngoãn nằm trên giường không. Đứa nào không nghe lời thì có thể dạy dỗ, nhưng không được làm cho bay màu. Đây là quy định của bệnh viện. Còn nữa, phòng 410, bệnh nhân đó đừng có tiếp xúc. Bất kể hắn nói cái gì, đều không được để tâm. Đừng mở cửa, đừng lại gần. May mà lúc đó mình kiềm chế được, không xử lý con nữ quỷ NV xà u kia.
Nếu không tên y tá trưởng NVTN này chẳng tát cho mình bay màu luôn à? Hiểu chưa hả? Phải hoàn thành trước khi trời sáng. Đến văn phòng của tôi ở tầng 1 mà nhận lương. Tổng hợp lại thông tin của phó bản bệnh viện này chút nào. Thứ nhất, bệnh viện này không đơn thuần là một bãi săn sinh tồn. Nó là một hệ thống phó bản kiểu nhập vai. Mỗi người đều được phân vai trò. Bác sĩ, y tá, hậu công chỉ cần làm đúng chức trách của vai diễn, tuân thủ quy định của bệnh viện, sẽ không bị quỷ dị chủ động săn đuổi. Thứ hai, vai diễn có phân cao thấp. Đãi ngộ của bác sĩ là tốt nhất, có phòng khám riêng, hệ số an toàn cao nhất. Y tá xếp sau, đi theo y tá trưởng tuần tra. Tuy vất vả nhưng tạm thời sẽ không bay màu. Thảm nhất là hộ công và người khuân vác. Lao động thể lực cường độ cao, còn phải đối mặt với những bệnh nhân có thể nổi điên bất cứ lúc nào. Thứ ba, ban quản lý của bệnh viện này toàn bộ đều là quỷ dị. Y tá trưởng NVTN, chủ nhiệm và viện trưởng còn cao hơn nữa. Họ là quyền uy tuyệt đối của thế giới này, không được khiêu khích. Thứ tư, phòng bệnh số 410. Bệnh nhân mà y tá trưởng phải nhắc đi nhắc lại 3 lần không được tiếp xúc. Đến một quản lý quỷ dị NVTN mà còn phải đặc biệt dặn dò thì thứ bị nhốt bên trong căn phòng đó. Cấp độ chắc chắn trên NVTN rồi. Không đụng vào, ít nhất hiện tại tuyệt đối không đụng vào. Làm nhiệm vụ tuần tra để lấy lương đã. Bắt đầu làm việc thôi. Bác sĩ tới rồi, tới để quan tâm tôi sao? Khiêu khích, dạy dỗ bệnh nhân. Việc này vốn dĩ y tá trưởng đã cho phép mà. Ông không thể. Tôi có thể. Y tá trưởng đã bảo bệnh nhân không nghe lời thì cứ dạy dỗ. Hay là ông thấy quy định của y tá trưởng có vấn đề gì hả? Ha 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 ha. Ta muốn bầu trời này không còn che được mắt ta nữa. Ta muốn mảnh đất này cũng không chôn được tâm ta. Ta muốn thế này. Ta muốn vị thánh nhân kia của các người. Hôm nay tôi đi tuần phòng. Các người đều phải im lặng, ngoan ngoãn quay về. Nằm trên giường đi, nếu còn dám nó mặt ra. Có phải ông quên cái gì rồi không? Không quên chứ nhỉ? Tôi tới tuần phòng cũng vất vả lắm đấy. Chẳng lẽ không nên đưa chút tiền khám sao? Người tiếp theo, đừng chạy, đứng lại đó. Nghiêm huynh, cha nội của con ơi, ngài nhất định phải giúp chúng con với. Đó là cái gì thế? Là bệnh nhân phòng 402. Hắn đã làm điều dại dột rồi. Y tá trưởng ra lệnh cho chúng con tối nay bắt buộc phải đưa hắn tới nhà xác. Nhưng cứ mỗi lần chúng con khênh hắn ra ngoài, đi tới cầu thang, là hắn lại tự lồm cồm bò dậy chạy về phòng 402. Chúng con đã khênh 4 lần rồi, sắp hết hơi rồi đây. Y tá trưởng nói nếu tối nay không hoàn thành thì chúng con tự vào nhà xác mà nằm luôn đi. Lúc trước đã hứa giúp La Huy bọn họ một lần, không ngờ ngay đêm đầu tiên đã gặp chuyện rồi. Chờ đó. Giờ thì tên quỷ dị trong bao bố ở phòng 402 đã ngoan ngoãn rồi đấy. Đưa tới nhà xác đi, sẽ không có vấn đề gì nữa đâu. Cảm ơn Nghiêm ca. Cảm ơn Nghiêm ca. Vốn dĩ chúng con không dám nghĩ ngài sẽ thật sự ra tay giúp đỡ. Lần này ngài thật sự đã cứu mạng chúng con rồi. Ân tình này tôi xin ghi nhớ. Lần tới có chuyện gì ngài cứ việc sai bảo. Ân tình dùng một lần là hết, coi như huề nhé. Vào đi. Tới tìm tôi rồi sao? Tuần phòng, cô ở trong phòng hãy yên tĩnh chút. Kiểm tra đạt, tôi phải đi phòng tiếp theo đây, chờ chút đã. Sao ông lại muốn đi nhanh như vậy chứ? Hôm nay ông đã khám bệnh cho tôi. Tôi vẫn chưa cảm ơn ông tử tế đây này. Cô đã đưa tiền khám rồi mà. Vậy thì ở lại trò chuyện chút đi, phải tuần phòng mà. Vậy ông chờ tôi một lát.
rồi, mấy phòng phía sau đều im lặng rồi đó. Bệnh nhân đều đang nằm ngoan rồi, nhiệm vụ của ông xong rồi nhé. Giờ thì có thể trò chuyện được chưa hả? Cô ta giúp mình giải quyết 5 phòng bệnh. Đúng là đỡ cho mình bao nhiêu việc. Được thôi, thật ra cô giúp tôi tiết kiệm được bao nhiêu công sức. Đi cùng cô vài câu cũng là nên làm. Bác sĩ, ông ngồi lại gần đây một chút đi mà. Trí thông minh của cô hồi phục khá tốt đấy. Sau khi nắn xương xong cảm thấy thế nào? Tốt hơn nhiều rồi. Ông là vị bác sĩ giỏi nhất tôi từng gặp đấy. Mấy đứa thực tập trước đó, đứa nào cũng vô dụng như nhau. Thực tập sinh chính là mấy đồng nghiệp của cô sao? Chủ nhiệm dẫn tới đấy. Nói là để cho bọn chúng tập đánh chút. Kết quả là từng đứa một đến cái kim còn cầm không nổi. Bảo tụi nó xem cái phim chụp thôi mà cũng sợ đến mức vãi cả da quần. Sau đó thì sao? Sau đó vì không hoàn thành được nhiệm vụ chủ nhiệm giao cho, nên đều bị chủ nhiệm đích thân dẫn xuống tầng âm 1 rồi. Bên cạnh nhà xác ở tầng âm 1 có một phòng thí nghiệm. Chủ nhiệm thích thu thập đủ loại nội tạng. Ông ta nói muốn tìm ra một bộ hoàn hảo nhất. Những kẻ bị đưa xuống đó chưa có ai quay về cả. Ngay cả những bệnh nhân cũ như chúng tôi cũng không dám bén mảng xuống tầng âm 1 đâu. Nơi đó có gì đó không ổn. Vậy còn y tá trưởng ở đây thì sao? Lúc nãy đi tuần tôi đã gặp rồi. Khá là to con đấy. Y tá trưởng Á. Ông ta chỉ có một chữ thôi, cứng nhắc. Nói sao nhỉ, người tuân thủ quy tắc nhất chính là ông ta. Mấy giờ tuần phòng? Mấy giờ thay thuốc? Bệnh nhân mấy giờ phải nằm yên? 1 phút 1 giây cũng không được sai lệch. Kẻ nào dám phá vỡ quy tắc trước mặt ông ta chỉ có nước đăng xuất ngay lập tức. Còn viện trưởng thì sao? Viện trưởng ông ấy không xuống đây đâu. Không xuống Á, văn phòng của ông ấy ở tầng 5. Người có thể lên đó chỉ có 2 người thôi. Chủ nhiệm và y tá trưởng. Họ có chìa khóa. Mọi mệnh lệnh của viện trưởng đều được truyền đạt thông qua 2 người này. Ông đừng có ý định lên đó tìm ông ấy nhé. Văn phòng viện trưởng ở tầng 5. Chỉ có chủ nhiệm và y tá trưởng mới có chìa khóa. Tên bác sĩ này không xuống đây thì tốt thôi. Vậy tôi sẽ không đi chọc phá hắn làm gì, bác sĩ. Bác sĩ ơi, lạnh quá. Ông tốt hơn mấy lão bác sĩ khác nhiều. Tụi nó thấy tôi là chạy mất dép. Ông thì khác. Ông sẵn lòng trò chuyện với tôi. Đúng rồi, căn phòng ở cuối hành lang ấy. Phòng 410 hình như không giống với mấy phòng khác đâu. Y tá trưởng đặc biệt dặn tôi không được qua đó. Ông đừng có tới đó nhé, mê mông. Bệnh nhân ở phòng 410 là gì tôi cũng không biết. Chỉ có chủ nhiệm và y tá trưởng mới được tiếp xúc với căn phòng đó thôi. Những người khác căn bản chẳng ai dám lại gần. Ngày đầu tiên tôi chuyển tới đây, bệnh nhân ở phòng 406 bên cạnh đã thử bước vào cánh cửa đó. Và rồi sau đó hắn biến mất luôn. Không phải là đăng xuất đâu, mà là biến mất hoàn toàn, đến một chút vụn vặt cũng không còn. Đến cả một chút dấu vết cũng không còn ư? Còn đáng sợ hơn cả y tá trưởng NVTN sao? Chủ nhiệm và y tá trưởng có chìa khóa, chứng tỏ viện trưởng đang dùng thứ đó. Là để thí nghiệm hay là để thay thuốc đây? Hắn không tiếp tục truy hỏi về phòng 410 nữa. Nữ quỷ đã lộ rõ vẻ không muốn bàn tới rồi. Hỏi thêm nữa ngược lại sẽ khiến cô ta cảnh giác. Sắp sáng rồi, tôi phải đi đây. Đi ngay sao? Ông có thể ở lại thêm chút nữa không? Không phải tôi muốn đi, mà là sắp sáng rồi, tôi phải xuống bàn giao với y tá trưởng. Vậy ngày mai ông còn tới không? Vết thương của cô vẫn chưa lành hẳn đâu. 2 ngày này hãy nghỉ ngơi cho tốt. Chờ ổn định rồi tôi sẽ làm thủ tục xuất viện cho cô. Trong thời gian đó mỗi tối tôi đều qua thăm cô, kiểm tra tình hình hồi phục. Thật sao? Là ông nói đấy nhé. Tố Lan này. Có chuyện này tôi hơi ngại mở lời. Chuyện gì cơ? Tôi mới tới bệnh viện này chưa lâu nên túng thiếu quá. Cô biết đấy, làm bác sĩ cũng chẳng dễ dàng gì. Bên y tá trưởng cứ hối thúc nộp tiền mãi thôi. Tưởng chuyện gì, có gì mà phải ngại chứ. Đây, 2 cái này đã đủ chưa hả? Đủ rồi, cảm ơn cô nhé Tú Lam. Tôi vừa thấy cái gì thế này? Cái tên kiến hôi cấp thấp này nãy giờ là đang lừa tiền của nữ quỷ đấy phỏng. Nói chính xác hơn là hắn đang lừa tiền của một người đã khuất, mà còn lừa được cho đối phương tự nguyện dâng hiến nữa chứ. Thú vị đấy, tên nhóc này đối với người sống thì máu lạnh, đối với người đã khuất cũng máu lạnh y như vậy luôn. Đúng là đối xử công bằng mà, tôi thích rồi đấy. Các nhân viên ca đêm ở mọi vị trí chú ý. Mời tới trạm y tế tầng 1 để tiến hành bàn giao công việc.
进行工作交接。Các người không vào sao? Nghiêm ca, khí tức bên trong đáng sợ quá. Chúng em không dám. Y tá trưởng là quỷ dị tuân thủ quy tắc nhất cái bệnh viện này rồi. Chỉ cần tôi không xáo phạm bất cứ quy định nào, ông ta sẽ không ra tay vô duyên vô cớ đâu. Còn về phần chủ nhiệm, tính tình tham lam, thích thu thập nội tạng, nhưng cũng là cấp quản lý vận hành theo hệ thống bệnh viện. Không phải hạng điên khùng tiễn người ta đi vô tội vạ đâu. Ồ, lại là tên nhóc này ra đầu tiên sao? Có phải đầu óc hắn bị thiếu dây thần kinh nào không vậy? Kẻ thiếu dây thần kinh sẽ không sống được tới tận bây giờ đâu. Chỉ là sự phán đoán chuẩn xác dựa trên thông tin sai lệch thôi. Thú vị đấy. Hắn vừa mới moi được thông tin cảnh báo từ con nữ quỷ kia xong. Hôm nay đã dám đem ra làm vật thế chấp rồi. Chủ nhiệm NVTN và y tá trưởng cùng cấp bậc đồng khởi visa. Y tá trưởng, tôi tới bàn giao ca đây. Nghiêm cấm, bác sĩ thực tập, đêm qua phụ trách tuần tra phòng bệnh tầng 4. Tầng 4 từ 401 đến 409. Hồ sơ tuần tra hiển thị, tất cả bệnh nhân đều hoàn thành kiểm tra trong thời gian quy định. Không có hành vi xáo phạm. Công việc hoàn thành rất tốt, đây là phần thưởng cho cậu. 2 khối tinh thể đỏ. Đều giống với loại cao cấp lúc trước. Thì đó là 2,0 điểm sắc đỏ, cộng với 1,0 điểm Vương Tú Lan đưa cho lúc nãy. Và 2,3 điểm từ việc tống tiền và lừa được nữa. Một đêm mình đã kiếm được 5,3 điểm. Nếu cứ theo tốc độ kiếm điểm sắc đỏ thế này, đợi tới lúc quay về, mình có thể nâng cấp ký túc xá thêm lần nữa. Còn có thể xây dựng thêm nhiều cơ sở vật chất hơn, mua thêm nhiều dụng cụ quỷ dị hơn nữa. Cảm ơn y tá trưởng. Cố gắng thể hiện cho tốt. Ha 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 ha. 我要这天再也遮不住我的眼。 Ta muốn mảnh đất này, cũng không chôn được tâm ta. 我要用众生诛之我矣。 Ta muốn thiếu niên của các người tan thành mây khói. Chờ một chút, bác sĩ thực tập mới tới làm khá lắm nhỉ. Cảm ơn chủ nhiệm đã quá khen. Đừng vội cảm ơn. Bệnh viện chúng ta có một quy tắc ngầm thế này. Bác sĩ thực tập mới tới lần đầu lãnh lương, phải biết hiếu kính với chủ nhiệm một chút. Tất nhiên là cậu không đưa cũng chẳng sao. Đêm mai, tôi sẽ chuyển bệnh nhân nặng nhất tới tầng của cậu, để cậu được chăm sóc họ cho thật tử tế. Chủ nhiệm nói phải lắm. Đây là điều nên làm mà. 3 khối à, cậu bác sĩ thực tập này xem ra còn hiểu chuyện hơn mấy lão già kia nhiều đấy. Người mới mà, nên hiểu kính với ngài nhiều hơn chút. Sau này còn phải làm việc dưới trướng của chủ nhiệm. Mong ngài quan tâm giúp đỡ nhiều hơn. Tốt, tốt lắm. Nếu cậu đã hiểu chuyện như vậy, vậy tối mai cậu không cần phải trực ca nữa. Muốn đi đâu dạo cũng được. Chỉ cần đường làng vàng tới phòng 410 và văn phòng viện trưởng tầng 5. Những chỗ khác tùy ý cậu. Sẽ không có ai quản cậu đâu. Bỏ ra 3.000 để mua quyền tự do khám phá trong một đêm. Vụ làm ăn này tính thế nào cũng không lỗ. Có được đặc quyền này rồi, tối mai mình có thể tới nhà xác, có thể tới phòng thí nghiệm, có thể vơ vét cả tòa nhà này. Về tài nguyên của chủ nhiệm Tạ Hammerung, lão ta không hài lòng. Y tá trưởng là người tuân thủ quy tắc nhất, mà những việc chủ nhiệm đang làm chính là sự phá hoại nằm ngoài quy tắc, tự ý ban quyền, phá hỏng chế độ phân ca. Đây đều là những thứ y tá trưởng ghét nhất. Nghiêm cấm ca, anh không sao chứ? Và nhận lương thôi. Huyết tình tôi cũng có đây. Thật sự được nhận lương rồi sao? Không chỉ là lương đâu. Đây chính là huyết tình đó. Một viên thôi là đổi được bao nhiêu thứ rồi. Thật sự phát tiền sao? Để tôi xem lũ kiến hôi này nào. Có một viên huyết tinh mà cứ như ăn Tết vậy. So với cái thằng nhóc một đêm kiếm hơn 5.000 kia, khoảng cách giàu nghèo đúng là quá vô lý. Kẻ yếu chỉ xứng đáng ăn cơm thừa canh cặn. Đây là quy luật chung của mọi thế giới rồi. Một viên huyết tinh rách mà muốn đuổi khéo lão tử sao? Lão tử khuôn vác người bay màu cả đêm đấy. Người này bộ chán cơm thèm đất rồi hay sao? Một đêm tôi khuân bao nhiêu là đồ. Người đầy nước đỏ mà cho có một viên. Vị trí hộ công được một viên. Dựa vào cái gì bác sĩ được 2 viên mà tôi chỉ được 1 viên? Hơn nữa tôi nghe nói còn phải nộp 1 viên cho chủ nhiệm gì đó. Thế chẳng phải tôi làm không công sao? Lão tử không nộp. Cái thứ không hiểu quy tắc. Mù
Ngốc cũng phải có giới hạn thôi chứ. Lại đi giảng đạo lý với quỷ dị. Đúng là nực cười, nhưng hai con quỷ dị này, một bên giữ quy tắc, một bên phá quy tắc. Nếu bọn họ đã đối đầu nhau như nước với lửa, thì liệu có thể tìm cách khiến mâu thuẫn của họ cắt cao hơn, dùng phép thuật đánh bại phép thuật không? Dùng quỷ dị để đối phó quỷ dị. Thời gian an toàn đã bắt đầu. Trong thời gian ban ngày, đại đa số quỷ dị trong bệnh viện sẽ rơi vào trạng thái ngủ say. Xin lưu ý, bệnh viện không hoàn toàn an toàn. Tuyệt đối đừng làm phiền quỷ dị đang ngủ say. Trời sáng rồi, cuối cùng cũng sáng rồi. Sống rồi, mình vẫn còn sống. Ra ngoài, mau ra ngoài thôi. Bên ngoài chắc là an toàn. Cơm hộp, có cơm hộp kìa. Nước, ở đây có nước này. Tránh ra, lão tử đến trước. Tất cả dừng tay cho lão tử, cai dám tranh nữa xem. Các người quậy đủ chưa hả? Làm ầm ĩ thế này, muốn làm chủ nhiệm của các người thức giấc sao? Cái cảnh hộ công tối qua bị xử lý cài tay, các người quên sạch rồi à? Mọi người bình tĩnh lại đi. Tôi hiểu mọi người đã đói cả đêm rồi, nhưng cứ thế này chỉ làm mọi chuyện loạn thêm thôi. Vạn nhất làm kinh động đến quỷ dị bên trong. Tối qua mọi người đều thấy rồi đó. Hậu quả khôn lường đâu. Tôi đề nghị thức ăn và nước uống sẽ do chúng hòa hội chúng tôi thống nhất phân phối. Phân phát có trật tự, công bằng hợp lý. Như vậy ai cũng có phần. Thấy thế nào, công bằng hợp lý chứ? Hừ, dựa vào cái gì bọn họ được ăn cơm hộp còn tôi chỉ có bánh bao? Cậu là cái thá gì chứ? Chúng tôi đều đã nộp tiền để gia nhập hội rồi. Cậu không bỏ ra một cách nào mà muốn ăn giống tụi này à? Bớt nằm mơ giữa ban ngày đi. Trước tiên dùng bạo lực của Phương Kiệt để trấn áp, sau đó dùng danh nghĩa phân phối để độc chiếm vật tư, cuối cùng để tầng lớp thấp tự bảo vệ cái trật tự này. Chu ca, em muốn gia nhập chúng hòa hội. Chu quản lý, cho em vào hội với được không? Anh em à, lúc trước bảo gia nhập thì các người không chịu. Chúng tôi đã phải nhịn đói cả tuần trời để dồn huyết điểm cho Phương Kiệt mua đạo cụ quỷ dị đó. Các người tuần qua ăn no ngủ kỹ, bây giờ muốn vào chẳng phải hơi bất công sao? Nhưng mà cũng không phải là không được. Nộp hết số huyết tinh tối qua các người nhận được ra đây, coi như là phí vào hội. Người anh này, so với đám ngụy quân tử hút nước đỏ này, dưới cái mác hỗ trợ lẫn nhau, thì kẻ đơn độc máu lạnh như mình ngược lại còn giống đại thiện nhân hơn. Ít nhất mình chưa từng đi cướp huyết điểm của bất kỳ người chơi bình thường nào. Mình toàn đi cướp của quỷ dị thôi. Lại đang tìm Nghiêm Cấm à? Đừng tìm nữa, không thấy người ta còn chẳng thèm ra sao. Tôi chỉ lo lắng không biết anh ấy có gì ăn không thôi. Lo cho hắn Á tỉnh lại đi Liễu Như Yên. Nghiêm Cấm có bao giờ quan tâm cô sống hay mất đâu. Người ta từ ngày đầu tiên đã coi cô như không khí rồi. Cô giờ còn ở đây tự đa tình cái gì? Nghiêm ca, tụi em có để dành cho anh ít đồ ăn này. Nghiêm ca, hôm qua anh đã giúp tụi em. Đây là chút lòng thành của tụi em. Anh đừng chê nhé. Chỉ có bấy nhiêu thôi ạ. Nghiêm Cấm nhìn hắn không nói gì. Hắn không phải đang do dự có nên nhận hay không, mà là đang nghĩ đến một chuyện khác. Phòng 410 là nguy hiểm nhất, để dành đến cuối cùng mới khám phá. Hiện tại nên bắt đầu từ tầng hầm bi một trước. Ban ngày quỷ dị, ngủ say, nhà xác chắc chắn giấu không ít đồ tốt. Nhưng khu vực xa lạ thế này, nếu có người giúp mình dò đường phía trước, tỷ lệ sống sót ít nhất có thể tăng thêm 3 phần. Ánh mắt hắn lướt qua khuôn mặt của Như Yên, lại nhìn sang hai đứa đàn em bên cạnh. Đồ tôi nhận rồi, nhưng chỉ tặng đồ ăn thì không đủ đâu. Sắp tới tôi có việc cần dùng người đây. Tôi muốn xuống tầng hầm bi 1. Ban ngày quỷ dị tuy đang ngủ, nhưng không có nghĩa là hoàn toàn không nguy hiểm. Các người đi theo tôi có thể sẽ bay màu đấy. Nghiêm ca, ý anh là cho tụi em đi theo anh sao? Đừng vội mừng, nói cho rõ trước đã. Tôi không phải đang lập đội, các người cũng không phải người của tôi. Đi theo tôi khám phá có thể được chia đồ, nhưng nếu gặp phải tình huống thực sự nguy cấp, tôi sẽ ưu tiên mạng sống của mình trước, sẽ không quản các người đâu. Nghiêm ca, anh nói thật lòng vậy em lại thấy yên tâm hơn. Cái nơi quỷ quái này sống được ngày nào hay ngày nấy. Đi theo anh dù có thập tử nhất sinh thì vẫn còn tốt hơn là bị con chó già Chu Kiến Quốc đó bóc lột cho đến mất. Nghiêm ca, tụi em không sợ. Đúng, anh chỉ đâu tụi em đánh đó. Nghiêm ca, hôm qua lúc khuân xác, em đi chính là con đường này. Nhà xác ở tận cùng bên trong, phòng thí nghiệm ở ngay sát bên. Hắn vừa nói vừa rất tự giác đi lên dẫn đầu đội ngũ. Hai đứa đàn em bám sát ngay sau lưng hắn, một trái một phải bảo vệ La Huy, chắn Nghiêm Cấm ở phía sau cùng. Nghiêm Cấm nhìn thấu tất cả, nhưng không hề ngăn cản. Cũng biết điều đấy.
Mời ngài vào. Vào không Nghiêm ca. Cảm ơn. Ha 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 ha. 我要这天，再也遮不住我的眼。我要这地， Cũng không lấp được cơn giận của ta. 我要你众生都知我意。 Ta muốn thiếu niên của ngươi 我要你这圣人。 tan thành mây khói. Mời quý quân vào. Vào không Nghiêm ca. Họ là nhóm người chơi đầu tiên tới nhà xác tìm kiếm đấy. Đúng là đến đúng chỗ rồi. Ở đây có rất nhiều đồ tốt. Lưu Kiến Hôi này đúng là may mắn thật. Tìm đúng chỗ rồi. Dưới cái giá ở góc kia cũng có đồ tốt đấy. Ban ngày chỉ cần không chọc giận đám đó, bệnh viện quỷ dị cơ bản là an toàn. Thời gian này dùng để tìm đạo cụ là hợp lý nhất. Bắt đầu thôi. Trong nhà xác chắc chắn có không ít đồ tốt. Bất kỳ ngóc ngách nào cũng đừng bỏ qua. Ba người La Huy nghe xong lập tức phấn chấn hẳn lên. Vội vàng tản ra, bắt đầu tìm kiếm trước các tủ đông. Nghiêm Cấm thì dựa vào gợi ý của bình luận, cố ý hoặc vô tình, tìm kiếm theo hướng có đạo cụ quỷ dị. La Huy, qua đây kéo cái này ra. Rõ ạ. Phát hiện đạo cụ quỷ dị cấp điện, dụng cụ phòng cháy đặc biệt, hiệu quả, có thể gây sát thương vật lý lên mục tiêu quỷ dị, kèm theo kỹ năng trọng kích. Tích lực một đòn sát thương tăng 150%. Đây là Nghiêm ca. Nghiêm ca anh xem, thấy rồi. Phát hiện đạo cụ quỷ dị cấp điện, Thanh Thần Hương X3, hiệu quả, sau khi đốt có thể triệt tiêu sát thương âm khí trong phạm 60 m². Duy trì trong 2 giờ. Thanh Thần Hương, tối qua ở phòng 404 với nữ quỷ lâu như vậy, toàn dựa vào âm khí giảm sát thương từ đầu giường cho. Bắp mới không xảy ra chuyện. Nhưng cái bắp đó chỉ duy trì được 6 tiếng. Bây giờ đã biến mất từ lâu rồi. Nếu tối nay còn phải tới phòng 404, thứ này chính là vật thiết yếu. Nghiêm ca, đây là dụng cụ của anh. Cậu nhận được thì là của cậu. Cứ giữ cho kỹ. Lát nữa sẽ dùng tới đấy. Ân tình này của Nghiêm ca em xin ghi nhớ trong lòng. Đi, sang phòng bên cạnh xem thử. Chủ nhiệm ban ngày cũng không ngủ. Gã này không bị giới hạn bởi thời gian an toàn. Lên lầu thôi. Ban ngày y tá trưởng cũng đang ngủ. Hay là cô ta cũng giống chủ nhiệm, không cần ngủ nhỉ? Con gái của cô ta. Y tá trưởng là quỷ dị. Nhưng cô ta lại vẫn giữ được trách nhiệm với một đứa trẻ nào đó. Đây chính là điểm yếu. Đứng lại, ở đâu tới đấy? Liên quan gì đến các người? Liên quan gì đến tôi à? Quy tắc của chúng hòa hội. Tất cả đạo cụ quỷ dị mới tìm thấy đều phải nộp lên để thống nhất phân phối. Thằng nhóc này chưa nghe nói sao? Tôi không phải người của chúng hòa hội. Cái dụng cụ này là tự tôi tìm thấy. Tôi nhắc lại một lần nữa, giao dụng cụ ra đây. Tôi cho các người 3 giây. Biến ngay lập tức. Nếu không thì đừng hòng đi nữa. Nghiêm Cấm, mày cũng học được cách nuôi chó rồi à? Nghiêm Cấm tựa lưng vào tường, hai tay đút túi quần, vẻ mặt thản nhiên như đang xem một con hề nhảy nhót. Mẹ kiếp mày, đừng tưởng mình vẫn vô đối như trước. Cho dù mày có lợi hại đến mấy, hai tay cũng khó địch lại đám đông. Chúng ta có bao nhiêu người thế này? Tao còn có cả đạo cụ quỷ dị nữa. Mày còn dám đối đầu với chúng tao không? Hôm nay dụng cụ phải để lại, người cũng phải để lại. Phương gia, anh có biết sau cánh cửa này là ai đang ngồi không? Tôi chỉ cần gõ một cái thôi, chỉ một cái thôi. Mày điên rồi, mẹ kiếp mày điên rồi sao? Làm y tá trưởng tỉnh giấc thì mày cũng phải mất đấy. Đúng vậy, nhưng các người cũng phải chôn chung thôi. Có muốn thử không? Đi thôi. Nghiêm ca. Vừa nãy anh định gõ thật à? Thật hay giả có quan trọng thế không? Quan trọng là Phương gia đã tin. Nếu vừa nãy ra tay, khả năng thắng ít nhất là 7 phần.
Một đòn của hồn đinh hắn ta căn bản không kịp phản ứng, loại bỏ hắn rồi vô tận lược đoạt, có xác suất nuốt được thiên phù thấu thị của hắn. Không chỉ Phương Kiệt, hiện tại hắn là tay sai số 1 của chúng Hòa hội, chuyên phụ trách trấn áp người chơi tầng lớp thấp. Chỉ cần hắn còn sống thì sẽ thay mình tiêu hao một lượng lớn kẻ phiền phức, một con dụng cụ miễn phí, không cần thiết phải vứt bỏ ngay lúc này. Đợi giá trị lợi dụng của hắn bị vắt kiệt rồi thì hãy xử lý sau. Khóa chặt rồi, cái cửa này chắc chắn hơn mấy cửa phòng bệnh tầng dưới nhiều. Cậy mạnh chắc chắn là không xong rồi. Nghiêm ca anh lại có cả thẻ từ sao? À đúng rồi, vị trí của anh là bác sĩ mà. Quyền hạn lớn hơn đám hộ công tụi em nhiều. Phòng thuốc này thường có đồ tốt lắm. Để xem thằng nhóc này có tìm được không. Mình nhớ phòng thuốc của bệnh viện máu. Có một điểm làm mới ân. Ở trong khe hở tầng thứ 3 của dãy kệ trong cùng ấy. Đúng. Nhóm người chơi trước mắt sạch mà chẳng ai sờ tới đó cả. Khe hở tầng thứ 3 dãy kệ trong cùng sao. Các người cũng tìm thử xem. Thấy cái gì bất thường thì lấy ra. Rõ ạ. Nghiêm cấm tiếp tục đi chậm vào phía trong dọc theo các kệ hàng. Vừa đi vừa tiện tay là tìm những tạp vật trên kệ. Cuối cùng hắn dừng lại trước dãy kệ trong cùng một hàng. Giữa những lọ thuốc thủy tinh bình thường. Kim gây mê F1 phẩm chất. Đạo cụ quỷ dị cấp D. Hiệu quả, sau khi tiêm có thể khiến mục tiêu quỷ dị rơi vào trạng thái ngủ say cực mạnh, duy trì 30 phút, có hiệu quả 100% với quỷ dị dưới NV8M, có xác suất bị kháng bởi quỷ dị trên NV8M. Quả nhiên là đồ tốt. Nghiêm ca. Anh xem cao thuốc cầm nước đỏ F1 phẩm chất này. Đạo cụ quỷ dị cấp D. Hiệu quả, bôi lên vết thương. Có thể cầm tất cả các vết thương không chí mạng trong 3 phút. Băng gạc âm khí X1. Hiệu quả, sau khi băng bó, có thể giúp vết thương miễn nhiễm với sự lây nhiễm âm khí. Duy trì 12 giờ, phẩm chất đạo của quỷ dị cấp thấp, cũng được đấy. Cất kỹ đi, trời sắp tối rồi, thời gian an toàn không còn lại bao nhiêu đâu. Đi theo tôi lên tầng 4. Tầng 4, đừng lề mề nữa, bây giờ đang là ban ngày. Quỷ dị đều đang ngủ cả. Đợi đến khi trời tối mới đi thì các người ngay cả cơ hội khóc cũng không có đâu. Dây xích, khóa sắt. Phù chú, đây không phải là đóng cửa, đây là đang phong ấn. Bên trong rốt cuộc đang nhốt thứ gì vậy? Mà cần dùng tới phương thức cấp độ này để trấn áp. Phòng 410, thằng nhóc này quả nhiên đã mò tới đây rồi. Hừ, ban ngày tới thì không đến mức mất mạng, nhưng cánh cửa này hắn không mở nổi đâu. Mấy cái xích sắt đó không phải sắt thường đâu. Mình nhớ thứ bị nhốt bên trong không hề đơn giản chút nào. Đó là sự tồn tại mà ngay cả y tá trưởng và những người khác cũng phải kiêng dè đấy. Cứu tôi với, cầu xin các người mở cửa ra. Cứu tôi với, tôi không muốn ra đi ở đây đâu. Trong đó có người sống sao? Cái nơi mà ngay cả nữ quỷ Envy xà U cũng không dám lại gần. Cửa hàng dây xích. Dán đầy phù chú. Nơi thế này mà thứ bị nhốt bên trong lại là người sống sao? Ngay lúc này, tia nắng cuối cùng, màu cam đỏ ngoài cửa sổ đang dần biến mất. Bóng tối sắp sửa giáng xuống. Ha. Cái nơi này, ngươi không chôn giấu được trái tim của ta đâu. Thật trẻ trung. Ta muốn lập chính thiếu niên, tan thành mây khói. Cầu xin các người. Tôi là viện trưởng đây. Viện trưởng, ông ta nói ông ta là viện trưởng. Tôi là viện trưởng của bệnh viện này. Tôi đã bị bọn họ nhốt ở đây rất lâu rồi. Các người hãy tới văn phòng viện trưởng tầng 5. Trong ngăn kéo bàn làm việc của tôi có một chiếc chìa khóa, có thể mở được cánh cửa này. Chỉ cần thả tôi ra, tôi có thể trấn áp tất cả quỷ dị trong bệnh viện này, bảo vệ an toàn cho tất cả các người. Cầu xin các người đấy. Nghiêm ca, anh nghe thấy không? Viện trưởng, là viện trưởng đó. Ông ta nói ông ta có thể trấn áp tất cả quỷ dị. Chúng ta chỉ cần lên tầng 5 lấy chìa khóa thôi.
Im mồm đi, lừa quỷ à. Cậu dùng não mà nghĩ xem. Một thứ bị 7-8 tầng xích sắt và phù chú phong, kín mít như thế, lại nói với cậu là chỉ cần thả tôi ra thì sẽ bảo vệ các người sao? Cậu mà cũng tin à? Nhưng lỡ là thật thì sao? Cậu dám cá không? Mà nay chỉ cần chúng ta làm việc theo đúng quy tắc, xác suất sống sót là rất lớn, không nhất thiết phải mạo hiểm. Chàng trai trẻ, cậu nghe tôi nói này. Y tá trưởng và chủ nhiệm đã phản bội, bọn họ nhốt tôi ở đây, chiếm đoạt quyền kiểm soát bệnh viện. Nếu các người không thả tôi ra, tất cả mọi người đều sẽ mất mạng ở đây đấy. Đi thôi, trời đã tối rồi sao? Sao lại nhanh thế nhỉ? Bác sĩ Nghiêm, trời tối rồi, đến giờ làm việc rồi đấy. Biết rồi. Phòng khám của cậu ở tầng 2. Vị trí của bọn họ ở tầng hầm B1. Ai về vị trí này đi? Mẹ nó, mỗi lần nhìn thấy lão ta, tôi lại cảm thấy thọ mệnh ngắn đi mất 3 năm. Trong ngăn kéo văn phòng viện trưởng tầng 5 có chìa khóa. Có thể mở được phòng 410. Kiệt ca, là em chịu bằng đây. Thứ bị nhốt trong phòng 410 nói mình là viện trưởng. Nói trong ngăn kéo văn phòng viện trưởng tầng 5 có chìa khóa. Có thể mở được cửa phòng 410. Sau khi thả ra ông ta có thể trấn áp tất cả quỷ dị. Cậu chắc chắn là văn phòng viện trưởng tầng 5. Trong ngăn kéo có chìa khóa chứ? Chắc chắn, Nghiêm Cầm cũng có mặt ở đó. Nhưng hắn không đi lấy. Hắn nói không tin thứ bên trong phòng 410. Nghiêm Cầm không đi lấy không có nghĩa là thứ đó vô dụng. Màn trước Nghiêm Cầm chính là nhờ kích hoạt ba si ẩn mà lấy được thiên phú cấp CC và một đống đạo cụ đỉnh cấp đấy thôi. Màn này, nếu phòng 410 thật sự ẩn giấu nhiệm vụ ẩn nào đó, hoặc là phần thưởng thêm thì sao? Ban ngày đi vào lúc thời gian an toàn, quỷ dị đều đang ngủ. Văn phòng viện trưởng tầng 5 chỉ cần tìm thấy chiếc chìa khóa đó, cứ lấy chìa khóa trước đã. Còn việc có mở cửa phòng 410 hay không thì tính sau. Nhưng chìa khóa nhất định phải nằm trong tay chúng ta trước. Triệu Bằng, lần này cậu là công lớn rồi. Đợi chúng ta lấy được chìa khóa, sẽ không thiếu phần tốt cho cậu đâu. Mời vào. Nghiêm Cấm, y tá trưởng bảo tôi tới đưa danh sách tiếp nhận bệnh nhân tối nay. Một bệnh nhân cũng không có, chủ nhiệm của Nhiên nói được làm được. Nghiêm Cấm, tôi biết tôi đã có lỗi với anh. Cô nói xong chưa? Không, tôi cầu xin anh đấy Nghiêm Cấm, tôi đã mù mắt rồi. Tôi thật sự đã mù mắt rồi. Tôi không nên đối xử với anh như vậy. Tôi sai rồi. Mỗi tối tôi đều bị y tá trưởng hành hạ. Bà ta bắt tôi đi rửa những thứ căn bản là rửa không bao giờ hết dụng cụ phẫu thuật. Trên những dụng cụ đó toàn là sâu bọ đang ngọ nguậy. Tôi sắp phát điên rồi. Anh bảo vệ tôi được không? Tôi sẽ không bao giờ như thế nữa. Tôi sẽ nghe lời anh hết. Y tá Liễu, tốc độ của cô chậm quá đấy. Đi theo tôi lên tầng 4, phòng 403. Y tá trưởng, dược phẩm não phải trẻ sơ sinh ở phòng 403 phải pha lại. Cô theo tôi lên thầy thuốc. Vâng, thưa y tá trưởng. Mê mơn, y tá trưởng phải lên tầng 4. Ít nhất cũng phải mất 12-10 phút. Văn phòng của y tá trưởng. Chắc chắn có dấu thông tin cốt lõi liên quan đến y tá trưởng. Giỏi thật đấy. Thằng nhóc này định đột nhập văn phòng y tá trưởng kìa. Gan còn to hơn tất cả nhóm người chơi trước cộng lại nữa. Cái này mà bị gã to xác đó tóm được thì dù hắn có may mắn đến mấy cũng tiêu đời. Con gái tôi tên là Tiểu Vũ, năm nay 6 tuổi. 3 tháng trước đã bị ai đó bắt đi ngay trước cổng trường mẫu giáo. Cảnh sát nói không tìm thấy. Tôi không tin. Tôi không tin con bé cứ thế mà biến mất. Có người nói với tôi, lần cuối cùng có người nhìn thấy một đứa trẻ giống Tiểu Vũ là ở gần bệnh viện bỏ hoang đó tại Thành Đô. Tôi phải đi xem thử. Dù chỉ có một tia hy vọng mong manh, tôi cũng phải đi. Bệnh viện này không bình thường. Tôi vào được rồi, nhưng tôi không ra được nữa. Gã đó không cho tôi đi. Hắn đã khóa cửa lại rồi. Hắn đã làm gì với tôi thế này? Cơ thể tôi đang thay đổi, da tôi đang trắng bệch đi, móng tay đang dài ra. Tiểu Vũ con ở đâu? Mẹ đến tìm con đây.
Là hắn, là chủ nhiệm. Chính hắn đã cướp mất Tiểu Vũ của tôi. Tôi nhất định phải xử lý hắn. Tôi nhất định sẽ tìm thấy Tiểu Vũ. Thì ra là vậy. Các bạn có cảm thấy gì không? Hình như trong căn phòng làm việc này vẫn còn giấu thứ gì đó nữa thì phải. Mình nhớ lần trước có cái đạo cụ gì đó nằm trong cái bàn phía bên chủ nhiệm ấy. Đúng, trong bàn của chủ nhiệm hình như có nhét một thứ khá là kinh tởm. Đạo cụ cấp C dùng một lần hình như tên là búp bê gì đó. Dù sao thì cũng khá là biến thái. Đạo cụ quỷ dị cấp C. Đạo cụ quỷ dị, búp bê da người, phẩm chất cấp C, loại hình. Vật phẩm tiêu hao một lần, hiệu quả sau khi kích hoạt. Búp bê sẽ tỉnh giấc. Tự động khóa tất cả vật sống xung quanh. Tiến hành dọn dẹp điên cuồng. Trạng thái dọn dẹp. Tìm thấy rồi. Vật phẩm ẩn này đúng là khó tìm thật. Cảm ơn gợi ý của mọi người nhé. Kéo dài cho đến khi cơ thể búp bê bị xé nát hoàn toàn. Đây là cỗ máy dọn dẹp không phân biệt địch ta. Dùng tốt thì là át chủ bài, dùng không tốt thì là tự đăng xuất vĩnh viễn. Y tá trưởng quay lại rồi. Văn phòng chỉ có một cánh cửa, không có cửa sổ để chạy, trốn dưới gầm bàn. Trong tủ đừng đùa chứ. Y tá trưởng là cấp NVTN. Cô ta vừa vào cửa là sẽ phát hiện ra ngay. Xong rồi, nhóc này sắp bị bóp hẹo tại chỗ rồi. Ha, tôi đã bảo là trộm đồ trong văn phòng. Sớm muộn gì cũng là thuyền thôi. Xong rồi, nhóc này sắp bị nghẹn đến bay màu tại chỗ. Ha, tôi đã bảo là trộm đồ trong văn phòng. Sớm muộn gì cũng là thuyền thôi. Ngay lúc này, từ hướng tầng 4, bỗng vang lên một tiếng hét thảm xé lòng. Ngay sau đó là tiếng thứ hai. Tiếng thứ ba giống như có ai đó đang bị thứ gì đó xé xác sống sờ sờ. Lực tay trên nắm cửa khựng lại. Im lặng một giây. Sau đó tiếng bước chân ngoài cửa rộn ràng hẳn lên. Không phải đi vào trong phòng, mà là đi theo hướng ngược lại. Đợi đã. Trời ơi, sống rồi, hắn thế mà vẫn sống, đúng là số hưởng. Thế này mà vẫn chưa ra đi. Tầng 4 có động tĩnh gì vậy? Ha, có kẻ muốn tiếp cận phòng 410 hừ. Có người đã đỡ thay hắn kiếp nạn này. Chỉ là kẻ đỡ thay kia thì thảm rồi. Nghiêm ca, có chuyện lớn rồi. Nói cho rõ là chuyện gì? Nhóm của Phương Kiệt. Lúc này khi tôi đang chuyển xác ở tầng 4, đã nhìn thấy bọn họ. Bọn họ lén lén lút lút chạy từ cầu thang lên trên. Tôi âm thầm bám theo vài bước, thấy bọn họ đã vào tầng 5. Tầng 5, đúng rồi, là văn phòng viện trưởng tầng 5. Nghiêm ca, trước đó anh có nói tầng 5 và phòng 410 tuyệt đối không được chạm vào. Tôi vừa thấy bọn họ đi về hướng đó là biết sắp toang rồi, nên vội vàng chạy đi. Sau đó thì sao? Sau đó tôi vừa chạy đến lối cầu thang tầng 4 thì nghe thấy tiếng hét thảm truyền xuống từ bên trên. Mấy người cùng la hét rất thảm thiết. Sau đó y tá trưởng từ dưới lầu lao thẳng lên trên. Quả nhiên là đám ngu ngốc của Phương Kiệt. Đám người này vì cái gọi là phần thưởng ẩn mà trực tiếp cạy luôn chiếc hộp Pandora ra rồi. Ngu hết chỗ nói. Nhưng mà chủ nhiệm cũng đi lên rồi. Phòng thí nghiệm của hắn giờ đang trống không. Cơ hội ngàn năm có một. Đi theo tôi. Đi đâu? Tầng hầm 1. Nghiêm ca, tầng hầm 1 chẳng phải địa bàn của chủ nhiệm sao? Lần trước khi chúng ta đến, hắn vẫn còn đang xử lý người ở bên trong. Hắn vừa chạy lên trên rồi. Cầu phú quý trong nguy hiểm. Các người có đi theo hay không? Phòng thí nghiệm riêng của chủ nhiệm. Quả nhiên biến thái y như tưởng tượng. Bộ sưu tập chân thực nhất của chủ nhiệm, nhưng không phải đạo cụ quỷ dị. Tiếc thật.
Nhưng vị trí đặt trái tim này rất đặc biệt. Bình chứa cũng không giống với những cái khác. Xem ra chủ nhân hẳn là rất coi trọng món đồ sưu tập này. Hắn không hề do dự. Trước tiên lấy đôi giày da nhỏ màu đỏ từ trong túi đổ ra, khẽ đặt vào góc của chiếc tủ thứ ba. Ngay sau đó nghiêm cấm đèn trái tim đang đập kia, cùng với chiếc bình thủy tinh nhét vào trong túi đồ. Nghiêm ca, chúng ta lấy được thứ mình muốn rồi. Chủ nhiệm và y tá trưởng đều đang ở trên, xử lý đống hỗn độn mà đám ngu ngốc Phương Kiệt gây ra. Thời gian đủ rồi. Y tá trưởng nghi ngờ chủ nhân đã trộm con gái mình. Bằng chứng chính là đôi giày đỏ. Chủ nhân phát hiện y tá trưởng trộm mất trái tim quý giá của mình. Hai con quỷ dị vốn dĩ đã không ưa gì nhau, giờ thì mỗi bên đều có lý do để xé nát đối phương. Chó cắn chó, hoàn hảo. Nghiêm ca, lúc này anh lại vào đó làm gì vậy? Cậu không cần biết đâu. Cứu mạng, cầu xin các người cứu tôi với. Tôi không muốn ra đi. Tôi không muốn bay màu đâu. Tôi nói lại một lần nữa, không được phép đến văn phòng viện trưởng tầng 5, không được tiếp cận phòng số 410. Kẻ nào tái phạm sẽ có kết cục y hệt mấy kẻ lúc nãy. Quân cờ đều đã vào vị trí. Tiếp theo chỉ việc chờ xem kịch hay. Có chuyện gì vậy? Phương Kiệt há miệng, không nói nên lời. Hắn đã thử mấy lần, trong cổ họng giống như bị kẹt thứ gì đó, chỉ phát ra vài tiếng rên rỉ đứt quãng. Triệu Bằng thậm chí còn ngã gục ngay trên đất, cả người run rẩy thành một cục. Nói đi, văn phòng viện trưởng tầng 5 không có ai chứ? Lấy được chìa khóa rồi. Mắt Chu Kiến Quốc sáng lên. Bắt còn chưa kịp vui mừng, câu tiếp theo của Phương Kiệt đã làm biểu cảm của hắn đông cứng lại. Nhưng chúng ta đã bị phát hiện ở cửa phòng 410. Bị ai phát hiện? Vừa mới cắm chìa khóa vào ổ khóa phòng 410. Còn chưa kịp sai, cửa phòng 409 đột nhiên tự mở ra. Thứ bên trong đó, con quỷ dị đó, đột nhiên lao ra ngoài. Tôi và Triệu Đồng chạy nhanh nên lăn xuống cầu thang thoát được, nhưng ba anh em đi sau thì không chạy thoát. Y tá trưởng và chủ nhiệm đều đã đến. Họ đã lôi tất cả những người còn sống đi rồi. Chu ca, nước cờ này đi sai rồi. Thứ mà ngay cả Nghiêm Cấm cũng không chạm vào, chúng ta không nên động tới. Đến giờ tôi mới hiểu ra, tên họ Nghiêm kia không đi trộm chìa khóa, không phải vì hắn không có năng lực, mà là vì hắn vốn dĩ biết chỗ đó có vấn đề. Chúng ta bị hắn dắt mũi như khỉ rồi. Thôi bỏ đi, ít nhất thì chìa khóa cũng đã lấy được. Mạng của mấy người đó không uổng phí. Chìa khóa này là thứ để phá giải. Hy vọng cậu hãy nghỉ ngơi trước. Sáng mai chúng ta sẽ bàn xem dùng chìa khóa này thế nào. Phương Kiệt và bọn họ đã bị phát hiện. Y tá trưởng và chủ nhiệm đích thân ra tay. Chỉ là không biết đám Phương Kiệt đã bay màu chưa. Trên người Phương Kiệt vẫn còn thiên phú kỹ năng. Chìa khóa cứ như vậy mà ra đi thì đối với tôi quả là quá đáng tiếc. Ha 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 ha. Các người có thấy không? Người chơi cầm dụng cụ lọc xương kia kìa đã chạy về phòng khám ở tầng 2. Trong tay dường như đang nắm một chiếc chìa khóa. Đợi đã, chìa khóa ư? Đừng nói với tôi đó là chìa khóa phòng 410 nhé. Thú vị rồi đây. Nhưng giờ dù có cho bọn họ thêm 10 lá gan nữa, chắc họ cũng chẳng dám đi mở cửa phòng 410 đâu nhỉ. Chìa khóa phòng 410, Phương Kiệt thế mà lấy được thật. Mình có nên báo chuyện này cho y tá trưởng không? Nếu y tá trưởng biết Phương Kiệt trộm chìa khóa phòng 410, Phương Kiệt chắc chắn hẹo, chìa khóa cũng sẽ bị thu hồi lại. Chìa khóa một khi bị thu mất thì chẳng có lợi gì cho mình cả. Ngược lại, nếu mình giả vờ như không biết, tối nay đi thám thính tình hình phòng 410 thêm chút nữa, rồi mới quyết định xem có nên mở cửa phòng 410 hay không. Phó bản này sẽ không tự dưng mà thiết lập. Sự tồn tại của phòng 410 nó chắc chắn có bí mật. Bác sĩ, anh đến rồi. Anh đốt cái này làm gì? Không thơm chút nào. Quen rồi, để tỉnh táo hơn. Bác sĩ, hôm nay tôi đặc biệt trang điểm một chút. Anh xem tôi có đẹp không? Khá đẹp, trời đất ơi. Con nữ quỷ này 800 năm chưa yêu đương rồi à? Kỹ thuật thả thính vụng về này thật khiến người ta không nỡ nhìn thẳng mà. Quan trọng là thằng nhóc này còn hợp tác nữa. Da mặt dày đến mức này, đến nữ quỷ mà cũng dám dỗ dành. Tôi thật sự phục cái tên kiến hôi cấp thấp này rồi. Nghiêm Cấm thấy thời cơ đã chín muồi, hắn không hề biến sắc mà leo lái câu chuyện hướng về phía phòng 410. Nhưng Vương Tú Lan cũng giống như lần trước, ngay lập tức đánh trống lảng, trên mặt lộ rõ vẻ kháng cự không muốn nói. Bác sĩ à, đừng nhắc đến những chuyện không vui đó nữa được không? Anh xem tôi xinh đẹp thế này mà chẳng thèm khen tôi thêm vài câu gì cả.
Bác sĩ, anh làm sao vậy? Anh đi đâu đấy?